Chàng trai này số cũng đào con nhà bà Hoa quá đi thôi. Cùng một lúc được cả hai cô nương xinh đẹp đem lòng yêu mến. Sau khi nói qua nói lại cô hai đem lòng đố kỵ với cô cả trực tiếp cưỡng hôn anh chàng. Thế nhưng cảnh tượng kinh hoàng này đã bị cô cả vô tình nhìn thấy. Bởi quá đau lòng cô cả lang thang trên đường như người vô hồn. Biết cô cả đã thấy cảnh tượng không nên thấy, chàng trai vội vàng đuổi theo cô. Ai mà có ngờ giữa đường cô cả lại gặp anh trai của anh chàng kia. Do quá đau lòng nên cô cả đã trực tiếp ngất vào lòng anh trai mưa. Đúng lúc này thuộc hạ của thừa tướng bỗng từ đâu xuất hiện điên cuồng đuổi bắt bọn họ. Suốt cả quãng đường quân lính vừa đi vừa không ngừng xả tên. Cả hai bị dồn chạy tới một vách núi sâu thăm thẳm. Thấy chẳng còn đường nào để thoát, cả hai cùng nhau nhảy xuống nước. Mũi tên không ngừng lao xuống mặt hồ. Chàng trai cũng rơi vào cơn mê. Liệu bọn họ có thể cùng nhau thoát được cửa ải này? Ngoài con suối nhỏ, mấy tiểu mỹ nữ đang vui vẻ nô đùa tắm táp. Họ không hề hay biết rằng phía xa xa một đám thư sinh đang lén lút nhìn trộm cơ thể mỹ miều của họ. Chứng kiến cảnh sắc ngút trời này, đám thư sinh mắt chữ O mồm chữ A, họ còn không quên vẽ lại cảnh tượng tuyệt cả là vời này. Thế nhưng mọi chuyện đều đã bị Chê Kyung đi ngang qua nhìn thấy hết. Chê Kyung vô cùng ghét cái hành vi đồi bại này. Thế nên Chê Kyung cố ý hét thật lớn: "U là trời, sao trên đời lại có cảnh sắc tuyệt vời thế này, đúng là đỉnh của chóp luôn á." Nghe thấy vậy, nhóm tiểu mỹ nữ hốt hoảng xách váy bỏ chạy. Đám thư sinh tức muốn ói máu khi thấy cảnh đẹp trước mắt bị phá hỏng. Họ thề với trời rằng họ sẽ bắt Chê Kyung cho bằng được. Sau đó họ sẽ dạy cho Chê Kyung biết thế nào là lễ hội. Sau một hồi đuổi bắt như mèo vờn chuột, một chàng trai đã tóm được Chê Kyung. Thế nhưng cái kết của họ lại không có hậu. Cả hai ôm nhau lăn vòng vòng xuống núi. Kể từ khi mới lọt lòng, Chê Kyung đã sống ở một vùng quê hẻo lánh. Cô bé mang trong mình một khả năng vô cùng kỳ lạ. Cô có thể chữa trị đủ mọi loại táo bón. Chỉ thấy Chê Kyung vừa ung dung huýt sáo vừa nhẹ nhàng vuốt bụng chú lừa. Thế nhưng một giây sau đó một cảnh tượng thần kỳ đã xảy ra. Chú lừa kêu lên từng tiếng kêu vô cùng thoải mái. Từng bãi sô cô la cứ thế được tuồn ra ngoài. Chú lừa này đã bị táo bón quá nửa năm nay. Vậy mà chỉ cần Chê Kyung xoa bụng vài cái đã khỏi ngay. Chính vì vậy mà mọi người trong thôn nhỏ đều vô cùng tâm phục khẩu phục cô bé. Thế nhưng Chê Kyung lại vô cùng khiêm tốn khi được hai mẹ con chủ chú lừa cảm ơn. Đối với cô bé, đây là chuyện cô nên làm để giúp mọi người. Trên đường về, Chê Kyung chợt nhớ ra mình đã bỏ quên áo choàng ở nhà bạn. Tới khi Chê Kyung quay lại một lần nữa, cô lại nghe được những lời không nên nghe. Cô bé hồn nhiên ngây thơ đi theo sau hỏi mẹ mình: chẳng phải trước kia mẹ đã từng nói Chê Kyung là một chú vịt con xấu xí hay sao? Chẳng phải mẹ đã từng nói Chê Kyung là một đứa trẻ đáng thương khi bị bố mẹ ruột bỏ rơi hay sao? Chẳng phải mẹ đã nói rằng chúng ta nên đối xử với Chê Kyung thật tốt hay sao? Mẹ cô bé không nói gì, thay vào đó bà nhắc nhở con gái mau ngậm cái miệng lại. Thế nhưng cô bé vẫn thao thao bất tuyệt câu chuyện của mình. Thật sự không hiểu vì sao tất cả mọi người đều sống vui vẻ hạnh phúc ở Han Giang, còn chị Chê Kyung lại phải sống ở nơi khỉ ho cò gáy này. Tại sao chị Chê Kyung không ở cùng với bố mẹ ruột mà phải sống cùng mẹ nuôi? Nghe cô bé thắc mắc như vậy, Chê Kyung cũng lười giải thích. Cô lặng lẽ lấy áo choàng của mình rồi lê từng bước chân về nhà. Vừa về tới nhà, Chê Kyung đã thấy cha ruột gửi thư cho mình. Vốn tưởng cha sẽ đón mình về Han Giang nên Chê Kyung vui mừng khôn xiết. Ngờ đâu cha lại dặn dò Chê Kyung rằng dù có sống ở quê thì cũng phải sống thật tốt. Cô bé tức dùng mình thầm trách cha. Cô thật sự không hiểu vì sao cha lại đối xử với cô như vậy. Có lẽ cha cô đã không cần đứa con gái này nữa. Đúng lúc này mẹ nuôi lén lấy ra một bức thư đưa cho người hầu. Bà dặn dò người hầu nhất định phải đưa tận tay cho lão gia, bởi lẽ thứ đồ này còn đáng giá hơn sinh mệnh của hắn. Chê Kyung đứng phía sau đã nghe thấy toàn bộ. Chẳng bao lâu sau, cô bé đã khăn gói quả mướp lặng lẽ lên thuyền tới Han Giang. Tại nhà riêng, mẹ nuôi vô cùng hốt hoảng khi không tìm thấy Chê Kyung. Không những vậy, bà còn không tìm thấy bức thư quan trọng kia đâu. Không gian xung quanh bỗng quay lại với thực tại. Sau khi lăn xuống sườn núi được một lúc, hai đứa trẻ đã tỉnh lại. Hai người mở to bốn mắt nhìn nhau. Bầu không khí bỗng trở nên ngượng ngùng hơn bao giờ hết. Đúng lúc này một chú chim bay ngang qua hai người. Chú chim không biết điều này, cứ như vậy phóng uế lên mặt Chê Kyung. Thế nhưng Chê Kyung cũng tự nhiên như ruồi. Cô thản nhiên lau tay vào áo đối phương. Thế nhưng chàng trai này lại là một người cuồng sạch sẽ. Khi biết thứ vừa được bôi lên áo mình là phân chim, cậu gào lớn như muốn xé trời. Chê Kyung cũng vì vậy mà bị dọa cho hoang mang. Cô thẳng chân đạp cậu bé lăn lông lốc xuống chân núi. Đồng bọn của cậu bé nghe thấy tiếng thét thì vội vàng chạy tới. Sau khi được bạn bè kéo lên, cậu bé liền liều mạng đuổi theo, quyết phải bắt được cô gái phân chim kia. Nhờ sự thông minh nhanh nhẹn, Chê Kyung đã trốn thoát khỏi sự truy bắt của cậu bé. Bên kia con suối chỉ còn lại cậu bé đáng thương phẫn nộ gào thét. Thế nhưng chẳng bao lâu sau, đôi oan gia ngõ hẹp lại chạm trán tại quán bán đồ lưu niệm. Thấy Chê Kyung mới vào thành, một đám du côn đã để mắt tới cô. Lúc này hai cô cậu bé đang tranh giành một món đồ chơi. Nhân lúc hai người cãi qua cãi lại, tên trộm lén lút đi tới bên cạnh thó hết tiền của Chê Kyung. Chê Kyung tìm mãi mà chẳng thấy tiền đâu. Cô chỉ có thể trơ mắt nhìn người ta mang món đồ mình yêu thích đi. Chủ quán cho rằng Chê Kyung ngây thơ đã bị kẻ xấu lấy trộm hết tiền. Nghe chủ quán nói vậy, Chê Kyung như tỉnh ngộ. Thế nhưng cô lại hiểu lầm rằng chính chàng trai kia đã lấy tiền của cô vì muốn trả thù. Chê Kyung đứng giữa chợ hét lớn: "Tôi mà bắt được cậu thì tôi sẽ dạy cho cậu biết thế nào là lễ hội. Tôi nhất định sẽ bẻ gãy tay cậu." Lúc này ở trong cung đang rất căng thẳng. Hoàng thượng đương triều cũng chính là anh trai của cậu bé kia. Ông đang cùng quan công trong triều bàn bạc cách để khắc phục nạn hạn hán. Tất cả mọi người đều cho rằng hoàng thượng nên tự mình cầu mưa. Thế nhưng hoàng thượng lại không muốn như vậy. "Các ngươi muốn ta về với tiên hoàng có đúng không?
Thấy vậy một đại thần khác liền đề xuất ý tưởng Sung Hỉ để thay thế. Lúc này hoàng thượng chợt nhớ em trai Lee Jeok của mình đã đến tuổi xây dựng gia đình. Hoàng thượng hỏi đại thần có muốn gả con gái cho em trai mình không. Nghe đến đây đại thần hoảng hốt quỳ xuống miệng không ngừng gọi hoàng thượng. Thế nhưng hoàng thượng vẫn quyết không buông tha. Ta tin rằng có cho tiền ông cũng không dám từ chối cầu thân của ta. Không lâu sau đại thần đích thân tới nói chuyện riêng với hoàng thượng. Ông cho rằng hoàng thượng không nên quyết định mối hôn sự này quá vội vàng như vậy. Ông còn không quên nhắc nhở hoàng thượng về chỉ thị của thiên hoàng. Trước khi đi chầu Diêm Vương thiên hoàng từng để lại mật chiếu, trong đó có ghi rằng đợi tới khi Lee Jeok lớn khôn đủ tuổi lấy vợ sinh con thì sẽ phải nhường ngôi vua lại cho cậu. Bởi lẽ hoàng thượng chỉ là con thứ phi còn Lee Jeok với là con chính thất. Kể từ khi còn nhỏ phụ thân đã đối xử với hai người vô cùng bất công. Ông rất cưng chiều Lee Jeok nhưng lại chưa từng quan tâm tới anh. Tới khi sắp nhắm mắt xuôi tay người phụ thân nhớ nhất cũng là Lee Jeok. Ông vẫn luôn miệng dặn dò rằng đợi tới khi Lee Jeok trưởng thành thì hoàng thượng nhất định phải nhường vương vị lại cho em trai. Nghĩ tới đây hoàng thượng tức giận phát tiết khắp nơi. Anh tức đến nỗi kéo đứt cả dây cung. Khi cơn tức đã lên tới đỉnh điểm anh tức giận quát mắng gia nhân. Lee Jeok đâu, vua đại hoàng tử Jin Seong đâu. Lúc này Lee Jeok đang trên đường hồi cung. Ai ngờ trên đường lại vô tình nhìn thấy anh trai. Lee Jeok bày ra vẻ mặt cực kỳ vui mừng. Nhưng dường như lần này anh trai đến để kiếm chuyện. Anh trai hằn học nói xem ra ở đây ngươi chính là vua. Lee Jeok lập tức phủ nhận sao có thể như vậy cơ chứ. Đệ chỉ là quỷ nghịch ngợm mà thôi. Thấy bạn bè của Lee Jeok anh đột nhiên nảy ra chủ ý. Anh quay đầu lại hỏi bạn bè của Lee Jeok rằng các ngươi có thể hy sinh vì quả nhân không? Hai người lập tức trả lời đây là vinh hạnh của thần. Hắn tiếp tục hỏi quả nhân và Lee Jeok cùng ở trong căn phòng đang cháy các ngươi sẽ chọn cứu ai? Một đứa trẻ trả lời đương nhiên là cứu điện hạ trước ạ. Sau đó mới cứu đại quân. Đứa trẻ còn lại cũng tiếp lời tiện dân cũng vậy. Cho dù không thoát được nhưng cũng sẽ hy sinh với đại quân. Câu nói này khiến hoàng thượng thành công tìm được lý do. Lee Jeok lập tức quỳ xuống cầu xin hoàng thượng bỏ qua cho hai người bạn của mình. Đây chính là mục đích mà anh ta muốn. Hoàng thượng đề nghị cả hai cùng đua ngựa. Điểm cuối là hoàng cung. Nếu như Lee Jeok thắng thì sẽ tha mạng cho bạn của anh. Nếu như hắn ta thắng thì sẽ lấy cái đầu của Lee Jeok. Sau đó cuộc thi bắt đầu. Khi Lee Jeok đang cưỡi ngựa về hoàng cung thì gặp được Chae Kyung vẫn đang đi tìm mình. Thấy đối phương đang vội vã rời đi, Chae Kyung cố ý huýt sáo để ngựa dừng lại. Lee Jeok cũng vì thế mà ngã lăn ra đất. Sau đó cô giơ tay ngăn cản anh lên ngựa. Lúc này anh đã như ngồi trên đống lửa, căn bản không có thời gian giải thích. Hoàng thượng cũng đã đuổi tới nơi. Thấy Chae Kyung vẫn đang nằm dưới đất, Lee Jeok lao tới cứu cô. Đợi đến khi anh đi tới hoàng cung, hoàng thượng đã tới trước một bước. Anh quỳ trước mặt anh trai. Đối phương lại chĩa thanh kiếm về hướng anh nói người thua rồi. Lee Jeok chất vấn anh trai mình. Tại sao huynh lại tàn nhẫn như vậy? Lee Jeok không thể hiểu nổi. Hồi nhỏ anh trai vô cùng cưng chiều anh, vậy mà giờ lại muốn lấy mạng anh. Lần này hoàng thượng thật sự quyết tâm lấy mạng em trai. Đúng vào lúc Lee Jeok chấp nhận số phận, anh trai lại nhớ đến cảnh tượng hồi còn nhỏ. Lúc đó anh chính là thần hộ mệnh của em trai, còn em trai cũng xem anh như chỗ dựa. Anh quả thực không nỡ xuống tay. Lúc này đại phi cũng đi tới. Nhờ vậy mà Lee Jeok thoát được một mạng. Đại phi nói với Lee Jeok rằng trong hoàng cung không có tình thân. Vì củng cố hoàng quyền, anh trai sẽ diệt trừ hết mọi mối đe dọa. Bà nhắc cậu nhất định phải phòng vệ hơn nữa. Hoàng thượng ở bên ngoài nghe thấy hai người nói chuyện liền đẩy cửa tiến vào. Hoàng thượng đề xuất để Lee Jeok và con gái của đại thần kết hôn, nhưng không phải cưới về mà để cậu đến đó ở rể. Như vậy Lee Jeok sẽ đi tới vùng quê sinh sống, nhưng cả đời này không được phép có con. Lee Jeok chất vấn anh mình tại sao lại phải làm vậy, ta tin huynh mà. Nhưng hoàng thượng lại nói là ta không tin ngươi, bao gồm mọi thứ xung quanh ngươi. Hoàng thượng chế nhạo nếu như muốn trở về như trước đây vậy thì tốt nhất hãy chọn làm con gái. Hoàng thượng trở về cung phát tiết hết uất ức trong lòng. Sau đó anh thay quần áo ra ngoài thành giải sầu. Chae Kyung đứng bên ngoài hiểu nhầm rằng hoàng thượng chính là Lee Jeok liền chạy như bay theo dấu chân ngựa. Tới khi cô nhìn thấy đối phương thì lại bị quần áo bay vào đầu. Trong lúc hoảng loạn cô rơi xuống nước. Đợi đến khi cô đứng dậy đập vào mắt cô lại là một chàng trai cơ thể rắn chắc. Cô không chớp mắt nhìn chằm chằm đối phương. Hoàng thượng cảnh giác hỏi ngươi là kẻ nào. Sau đó anh tiếp tục hỏi cái hàm ý trong ánh mắt, ngươi có thể nói cho ta biết không? Không biết có phải vì khát nước quá không? Cô lại chui xuống nước. Ai ngờ đâu đối phương vẫn nhìn chằm chằm cô. Cô ngại ngùng nói mình nhận nhầm người. Cô giải vây bằng cách khen cơ thể anh rất săn chắc, sau đó chúc anh tắm vui vẻ. Cuối cùng lặng lẽ đi lên trên bờ. Bởi vì tiền bị trộm hết không có chỗ đi, cô cầu xin chàng trai hãy làm đại ca của mình. Cô gái kỳ quái này khiến anh cảm thấy có chút thú vị, thế nên anh đã lôi cô đến nhà trọ. Nhìn hai người trong phòng, bà chủ lặng lẽ thổi nến đi. Sau khi ăn no nê, Chae Kyung kể lại cho chàng trai chuyện mình đã bị trộm tiền, đồng thời rất tò mò tại sao nửa đêm anh lại ra ngoài đi tắm. Hoàng thượng nói cơ thể ta đang bốc cháy, đấy là đang tỏa nhiệt. Người cha đã mất của ta để ta và em trai cùng tranh quyền đoạt thế. Cô bắt đầu an ủi đối phương, không khí cũng dần dần trở nên ấm áp. Đúng lúc này Chae Kyung đột nhiên ngất đi. Hoàng thượng cũng cảm thấy có gì đó sai sai. Anh ý thức được trong thức ăn có vấn đề, đang chuẩn bị đi tìm bà chủ tính sổ thì cũng choáng váng rồi gục xuống sàn. Sau khi tỉnh lại, Chae Kyung phát hiện mình bị nhốt trong kho rượu. Còn anh trai vừa quen không lâu đang nằm bên cạnh cô. Cô đập một hũ rượu lấy mảnh vỡ cắt dây thừng. Lúc này đối phương vẫn không có dấu hiệu tỉnh lại. Hết cách cô chỉ có thể tìm chiếc xe kéo vừa khóc vừa kéo anh trai đi về hướng kinh thành. Nửa đường Lee Dung tỉnh lại nhìn thấy cô gái đang kéo mình.
Thấy cô gái hoảng loạn gọi cha khóc, mẹ Lee Jung lộ ra nụ cười, không ngờ rằng cũng có ngày anh được người khác cứu. Nhìn ánh trăng trên trời lúc này anh quên đi hết mọi ưu phiền. Không biết được bao lâu Chae Kyung cuối cùng cũng đi đến cổng thành, còn Lee Jung sớm đã xuống xe lặng lẽ đi sau cô. Cô cầu xin binh lính mở cổng thành. Tôi phải về nhà có người. Còn chưa nói hết câu Chae Kyung đã kiệt sức rồi ngất đi. Cho đến khi cô tỉnh lại, Lee Jung vẫn luôn ở bên cạnh cô. Anh trách mắng Chae Kyung quá ngốc, tại sao phải vì anh mà chịu khổ như vậy? Nhưng cô gái lại ngây thơ nói rằng không phải anh là đại ca của ta sao? Đã là người thân thì sống phải cùng sống, mất phải cùng mất. Câu nói này đã chạm tới đáy lòng của Lee Jung. Trở về cung anh nổi trận lôi đình, ở gần kinh thành mà lại tồn tại cửa tiệm đen như vậy. Sau đó Lee Jung hạ lệnh bắt bà chủ cửa tiệm tới đây. Anh lạnh lùng nhìn hai người quỳ dưới chân mình rồi rút thanh kiếm trực tiếp cho hai bọn họ đi đầu thai. Cùng với đó anh cách chức thống đốc thành Han Giang và đại tướng, đồng thời cảnh cáo các đại thần nếu như còn xảy ra những chuyện tương tự thì bọn họ cũng sẽ như vậy. Chae Kyung sau khi tỉnh lại phát hiện đại ca chỉ bỏ lại một tờ giấy, bên trên viết rằng lần khi gặp lại có thể đáp ứng cô một điều ước. Cô cảm thấy có chút nực cười. Đại ca chắc nghĩ mình là vua ấy nhỉ? Chae Kyung vừa về nhà đã vô tình nghe được cuộc nói chuyện của cha mẹ. Hóa ra là đại phi thay con trai tới cầu thân, nhưng không biết vì sao ở trước mặt đại phi cha mẹ lại nói xấu về cô. Cha mẹ nói cô vụng về lại hành xử thô lỗ. Chae Kyung cảm thấy rất ấm ức. Tại sao cha mẹ lại nói con gái không ra gì như vậy? Lúc này cô đột nhiên nghe thấy giọng nói quen thuộc. Đây không phải tên nhìn lén hay sao? Lúc này Lee Jeok cũng phát hiện bên ngoài có động tĩnh. Anh đẩy cửa ra nhìn thấy cô gái phân chim. Cha mẹ cũng rất ngạc nhiên. Con gái lúc này không phải đang ở dưới quê hay sao? Sau khi thay trang phục khác để chứng minh mình không phải đứa con xấu như lời cha mẹ nói, Chae Kyung ở trước mặt đại phi hành lễ rất đoan trang, giọng nói thì lại nhẹ nhàng khiêm tốn. Đúng dáng vẻ của một tiểu thư khuê các khiến đại phi rất hài lòng. Nhìn thấy hành động của cô gái phân chim, Lee Jeok không chịu được nói, cô chính là một cô gái không biết phép tắc. Mẹ anh hỏi lại đại quân lời này là có ý gì, nhưng Lee Jeok nói rằng hài nhi không tiện kể ra. Tóm lại con sẽ không thành thân với cô ta. Nói xong đứng dậy rời đi. Chae Kyung lúc này đột nhiên lại nói tiểu nữ nguyện ý thành thân. Cha mẹ ở bên cạnh cũng bốc hỏa. Chae Kyung đang ngồi suy nghĩ làm thế nào mới thu phục được trái tim Lee Jeok. Một bên nói với bố mẹ mình rằng bất luận thế nào con cũng phải kết hôn với đại quân, sau đó ở lại nơi này. Mẹ nuôi cũng dựa vào thân phận là người từng trải đưa ra đề nghị, tuyệt đối không được tức giận, phải thiếu nữ một chút. Ngày hôm sau Chae Kyung ăn mặc xinh đẹp, trong lòng ngập tràn chờ đợi đi đến nơi đã hẹn. Hôm nay cô phải thu phục được Lee Jeok. Thế nhưng Lee Jeok lại không nghĩ như vậy. Duyên phận của bọn họ hôm nay phải kết thúc. Tuy nhiên vừa vào thôn thì lại phát hiện chuyện trộm gạo. Mọi người đều biết bụng dù có đói cũng không được đụng vào gạo dâng cho hoàng thượng. Lúc này anh nhận ra cậu bé ăn trộm tiền quỳ trong đám người. Đang định đi lên giải vây thì anh nhớ lại lời mẫu phi từng nói, hành sự phải cẩn thận, anh không thể bại lộ thân phận. Sau khi đi tới, Chae Kyung cũng nhận ra cậu bé đó. Nhìn thấy nhiều người cùng ức hiếp một cậu bé, cô không nghĩ ngợi nhiều liền xông tới. Thế nhưng cô không những không cứu được cậu bé mà còn bị xô ngã sõng xoài. Nhìn thấy Chae Kyung vì người khác mà bị thương, Lee Jeok không chịu được hét lớn, xin đợi một chút. Chae Kyung thấy anh xuất hiện liền nói, đại quân ngươi định làm gì? Nghe thấy Chae Kyung gọi Lee Jeok là đại quân, bách tính lần lượt quỳ xuống đất. Lee Jeok dùng thân phận của đại quân thành công áp chế được chuyện này. Chae Kyung cũng đề nghị bán chiếc kiệu của mình để mua gạo cho người dân. Sau đó còn thân thiện dặn dò họ hôm nay nhất định phải nấu cơm ăn nhé. Sau khi giải quyết viên mãn chuyện này, Chae Kyung giơ ngón tay cái về phía Lee Jeok. Cậu bé vì muốn báo đáp ân tình của hai người nên đã tìm đại ca muốn lấy tiền trả lại cho Chae Kyung. Đại ca nói chỉ cần chịu 10 phát đánh sẽ trả lại cho cậu ta. Thế nên cậu thực sự chịu đòn để lấy lại đồ cho Chae Kyung. Chae Kyung nhận lại túi tiền, nhìn bức thư vẫn còn bên trong thì an tâm hẳn. Khi biết được cậu bé vì lấy túi tiền mà bị thương, Chae Kyung đề nghị kết nghĩa bằng hữu. Cứ như vậy ba người không đánh không quen này thề rằng sẽ là bạn tốt của nhau cả đời. Trong cung, Lee Jung nhận được tin tức, ngự sử tâm phúc của tiên hoàng đang sống ẩn ở thôn quê. Mật chỉ thật sự của tiên hoàng có thể đang nằm trong tay người này. Thế nên anh nói với đại thần sau khi tổ chức lễ cầu mưa dẫn quả nhân đi tới đó. Quả nhân phải tận tay xử lý người đó. Đại thần hạ lệnh cho người theo dõi mọi hành tung của ngự sử. Nếu như người của hoàng thất tiếp xúc với sử quan, bất kể là thân phận gì cũng đều phải trảm. Sau đó Lee Jung tự mình đọc tế mưa cầu xin ông trời ban ân. Ba người sau khi thành bạn lúc này cũng đang ở nhà Seono cầu mưa. Seono nói ở trong cung mới biết được khẩu quyết cầu mưa, tụ vân lũng vụ để mưa lớn rơi xuống chậu. Khi Lee Jeok đang cảm thấy kỳ lạ, cha mẹ của Seono đã trở về nhà. Ông bảo Chae Kyung và Lee Jeok rời khỏi nơi này ngay lập tức. Sau đó ông nhắc nhở cả hai sau này không được tới đây. Sau khi bọn họ rời đi, cha nói với Seono rằng bọn họ vĩnh viễn không thể kết thành bạn bè. Trên đường về nhà, Lee Jeok phát hiện có người đang bám theo bọn họ. Chuyển cảnh, Chae Kyung khuôn mặt ngại ngùng gỡ nhẫn định tình chậm chậm đưa cho Lee Jeok. Nhìn thấy anh có chút lề mề, cô chủ động đeo luôn nhẫn vào tay anh. Điều này cũng tượng trưng cho việc Chae Kyung đã phó thác đời mình cho Lee Jeok. Đúng vào lúc đang lãng mạn, bạn thân Seono chạy như điên tới. Seono cầu xin Lee Jeok hãy cứu cha mình. Hóa ra lúc sáng hai người vừa ra khỏi nhà Seono thì đã bị sát thủ truy sát. Bọn họ chạy thục mạng trốn vào sau một căn nhà gỗ. Chae Kyung có chút ngờ vực, tại sao lại có người dám ám sát em trai của hoàng thượng. Lee Jeok nói với cô rằng thân phận đại quân của mình là nguyên do, cho dù không làm sai cũng sẽ có khả năng phải bỏ mạng. Chae Kyung đột nhiên cảm thấy đau lòng thay Lee Jeok.
Cô nắm lấy tay anh biểu thị mình sẽ luôn luôn ở bên cạnh. Đúng vào lúc này sát thủ đã đuổi tới đây. Dấu vết trên đất đã làm lộ hành tung của hai người. Chae Kyung sợ hãi nhắm mắt lại. Lúc này trời đột nhiên đổ mưa. Bách tính đều chạy ra ngoài hoan hô. Cả hai may mắn thoát được một phen. Trong hoàng cung, Lee Dung nhìn thấy trời thật sự mưa lại càng chắc chắn mình chính là vị vua chân chính. Anh lẩm bẩm, phụ hoàng người thấy gì chưa? Hài nhi mới là vua Joseon thật sự. Lee Dung tâm trạng vui vẻ triệu kiến phụ thân của Chae Kyung vào. Cả hai bắt đầu thương lượng về hôn sự của Chae Kyung và Lee Jeok. Đúng lúc này đại thần Je Myung ở bên ngoài cầu kiến. Ông nói có chuyện quan trọng liên quan đến Lee Jeok cần báo. Ông nói dối rằng Lee Jeok đã từng đi tìm ngự sử để dò hỏi về mật chỉ. Lee Dung cho rằng em trai vẫn đang nhăm nhe ngôi vị của mình. Lee Dung đùng đùng nộ khí cho người bắt ngự sử vào cung. Anh tức giận mắng Lee Jeok, ngươi lại dám phản bội lại sự tín nhiệm của quả nhân với ngươi. Nếu như ngươi thật sự vì ngôi vương, ta tuyệt đối sẽ không tha thứ cho ngươi. Bên kia hai người sau khi thoát khỏi truy sát lúc này đang ngồi trú mưa. Lee Jeok không yên tâm đề nghị đưa Chae Kyung về nhà. Trải qua nhiều chuyện như vậy, tình cảm giữa hai người cũng có tiến triển. Biết cha của Seono lúc này đã bị bắt vào đại lao, Lee Jeok vô cùng bình tĩnh. Anh bảo Chae Kyung chăm sóc tốt cho Seono, còn mình sẽ vào cung tìm hiểu sự tình. Cha của Seono bị Lee Dung tra khảo rất đau đớn nhưng vẫn khăng khăng mình không phải ngự sử. Nhưng dưới sự ép hỏi của Lee Dung, ông vẫn làm lộ hành tung của Lee Jeok. Lee Jeok đi tìm Je Myung chất vấn ông tại sao lại bắt Mark Ge. Chuyện ăn trộm gạo căn bản không thể bị phạt nặng như vậy, nhưng đối phương lại khăng khăng đây là tội khi quân. Hóa ra khi tiên hoàng vẫn còn sống, Je Myung chính là một con chó mà tiên hoàng nuôi. Lee Jeok lúc nào cũng ngồi lên lưng ông cưỡi. Cảnh tượng xấu hổ này lại bị đại thần Shin Geun nhìn thấy. Thấy Shin Geun và tiên hoàng cười cười nói, ông thầm hạ quyết tâm phải hủy hoại mọi thứ mà tiên hoàng quan tâm. Vì muốn cậy miệng ông ta, hoàng thượng tự mình ép cung tra hỏi. Lúc này cha của Seono mới thừa nhận mình chính là Mark Ge, đồng thời nói Lee Jeok không biết gì cả. Nhưng hoàng thượng tính nóng như kem đã trực tiếp nhận định quan hệ của bọn họ không đơn giản như vậy. Trong lòng anh cực kỳ căm hận. Bên này Seono kể chuyện này cho Lee Jeok nghe. Lee Jeok đồng ý bất luận thế nào cũng sẽ nghĩ cách cứu cha của cậu ra, đồng thời nhờ Chae Kyung hãy chăm sóc Seono và bà của cậu. Sau đó Chae Kyung trở về nhà giao lá thư được giấu trong túi tiền cho phụ thân, mở ra xem bên trên viết một lời tiên đoán. Nếu như Chae Kyung kết thân với hoàng thất thì triều đình và hoàng thất sẽ chìm trong biển máu. Ngày hôm sau, Lee Jeok đi tới cầu xin hoàng thượng hy vọng anh có thể thả Mark Ge. Lee Jeok ngây thơ cho rằng Mark Ge là bởi vì chuyện trộm gạo mới bị bắt. Ai ngờ đâu chuyện này lại khiến hoàng thượng nổi trận lôi đình. Vừa hay lúc này một thái giám cố tình làm rơi lệnh bài của hoàng thượng bị Lee Jeok nhặt được. Nhìn thấy tấm lệnh bài này, trong lòng Lee Jeok nảy ra một suy nghĩ to gan. Cùng lúc đó Chae Kyung đi đến nhà Seono. Ai ngờ đâu chào đón cô lại là thi thể của bà nội Seono. Cô lập tức kể chuyện này cho Lee Jeok nghe. Vì không muốn để Chae Kyung gặp nguy hiểm, Lee Jeok cố ý mắng cô một trận. Anh hy vọng đối phương có thể tự rút lui. Sau đó anh cầm lệnh bài đi cứu Mark Ge ở trong mục gia. Ai ngờ đâu khi họ ra đến cửa lại phát hiện Chae Kyung và Seono đã tìm được một chiếc xe kéo. Họ đến tiếp ứng bên ngoài để giúp mọi người có thêm thời gian chạy trốn. Lee Jeok một mình ở lại cản đường quan binh. Chae Kyung và Seono đưa Mark Ge đến chỗ thống đốc quận mới nhận chức nhờ ông giúp đỡ đưa Mark Ge ra ngoài. Còn Lee Jeok lại không may mắn như vậy. Anh không thoát được vòng vây của quan binh, bị bắt về cung tiếp nhận thẩm vấn của hoàng thượng. Đường đường là đại quân kinh thành vậy mà giờ đây lại bị giáng làm tiện dân. Vốn tưởng từ đây về sau rời khỏi kinh thành sẽ yên ổn, ai ngờ nửa đường lại gặp thích khách. Lee Jeok không chút phòng bị, cả người trọng thương. Lúc này trên người thích khách rơi xuống lệnh bài của hoàng thượng. Rõ ràng đã nói tha cho anh một mạng, tại sao giờ lại nuốt lời? Lẽ nào huynh đệ thân tình trong mắt anh chỉ là thứ rẻ tiền hay sao? Liệu Lee Jeok có thoát được cảnh cùng đường này hay không? Thời gian quay lại một ngày trước đó, để giúp Chae Kyung và Seono có thời gian bỏ chạy, Lee Jeok bị bắt giải tới trước mặt hoàng huynh. Đối diện với sự tra hỏi của Lee Dung, anh lại nói tất cả chuyện này là vì bảo vệ vương vị của anh trai. Cái này gọi là có được lòng dân ắt có thiên hạ. Anh có nghĩa vụ khuyên ngăn Lee Dung không nên hại người vô tội. Câu nói này khiến Lee Dung nổi trận lôi đình, trực tiếp bắt Lee Jeok vào ngục và giáng tội khi quân. Ai ngờ đâu lại bị đại thần phản đối. Nhìn thấy Lee Jeok có nhiều người bảo vệ như vậy, hoàng thượng lại càng nổi điên. Mặt khác, chuyện này đã truyền đến tai Chae Kyung. Cô mặc kệ phụ thân phản đối xông vào trong cung, vừa hay va phải Lee Dung. Lúc này Chae Kyung mới ý thức được hóa ra người đàn ông mình nhận làm đại ca lại là hoàng thượng. Chae Kyung lập tức quỳ xuống. Lee Dung đưa cô vào trong cung điện. Chae Kyung cầu xin hoàng thượng hy vọng anh có thể tha mạng cho Lee Jeok. Vừa hay lúc này Lee Jeok ở bên ngoài cầu kiến. Lee Dung bảo anh đi vào. Lee Jeok biết được thì nổi giận với Chae Kyung. Biết được cô vì mình mà chủ động nhận tội, anh cố ý nhận hết lỗi lầm lên người mình. Lee Jeok nói anh không quen biết cô gái này. Chae Kyung ngay lập tức ngỡ ngàng, không hiểu sao Lee Jeok lại tuyệt tình như vậy. Nhưng sau khi cô rời đi, Lee Jeok lại quỳ xuống trước mặt hoàng thượng nhận hết trách nhiệm, đồng thời tự đề xuất giáng mình làm tiện dân. Từ nay quy ẩn Sơn Điền, không được bước chân vào kinh thành. Trước khi đi, Lee Jeok từ biệt Đại Phi. Đại Phi lúc này mới nói với anh chân tướng. Lee Dung muốn đuổi cùng hãm hại anh là bởi vì di thư của tiên hoàng. Chỉ khi anh mất, Lee Dung mới có thể giữ được vương vị không còn phiền não. Khi Lee Jeok đi ra khỏi thành, Chae Kyung chạy tới tiễn anh đi. Cả hai không nỡ chia xa. Để an ủi Chae Kyung, Lee Jeok tặng cô búp bê cá ở tủ làm tín vật, đồng thời hứa rằng tương lai gần nhất định sẽ quay về tìm cô.
Sau khi Lee Jeok rời đi, Chae Kyung trở về nhà của anh lấy búp bê cá. Vừa hay Lee Jung cũng đang ở đây. Thực ra lương tâm anh rất cắn rứt. Chae Kyung đề nghị cùng Lee Jung đợi Lee Jeok trở về. Ai ngờ đâu nửa đường Lee Jeok gặp phải Thích Khách truy sát. Sau một hồi giao chiến, Lee Jeok cả người trọng thương. Thích Khách cố ý làm rơi lệnh bài của hoàng thượng để anh hiểu nhầm hoàng huynh muốn ám sát mình. Lee Jeok may mắn sống sót, thề rằng sẽ có một ngày phải báo thù. Ngày hôm sau, một thi thể nam được phát hiện. Bởi vì vết thương trên mặt mà mọi người đều cho rằng đó là Lee Jeok. Chae Kyung sụp đổ đau thương khóc lóc. 10 năm sau, vào một buổi sáng đẹp trời, một thuyền thương nhân chở cống phẩm gặp phải nhóm cướp. Người thủ lĩnh chính là Lee Jeok, vốn tưởng đã bay màu. Hiện tại anh đã đổi tên thành Nakchun. Lần này trở về kinh thành, anh rốt cuộc muốn làm gì đây? Ở trong triều, Lee Jung vì chuyện cống phẩm bị cướp mà nổi trận lôi đình. Anh trong lòng ưu phiền cải trang ra ngoài đánh đàn. Ai ngờ lại bị một đám nữ nhân vây tới. Lee Jung buồn bực nhảy tường ra ngoài. Đúng lúc này lại va vào Chae Kyung. Trong lúc khẩn cấp chỉ có thể kéo tay cô cùng đi. Nhiều năm không gặp giờ lại tương phùng. Cả hai về thăm chốn cũ, đi đến nhà trọ họ từng ở. Chae Kyung tự tay chuẩn bị cả một bàn đồ ăn. Lee Jung đã lập một linh đường cho người mẹ đã mất ở đây. Chae Kyung cũng thuận tiện thắp hương cho Lee Jeok. Tuy nhiên bọn họ không hề biết rằng Lee Jeok lúc này đang ở sát vách. Anh ngó qua cửa nhận ra Lee Jung và Chae Kyung, đồng thời cũng nghe được đoạn hội thoại của hai người. Trong lòng Lee Jeok cực kỳ khó chịu. Khi anh mở cửa chuẩn bị rời đi thì bị Chae Kyung nhìn thấy. Cô trợn tròn mắt không dám tin người đàn ông trước mặt lại có thể giống Lee Jeok như vậy. Thế nhưng anh đã tèo rồi, người đã mất không thể nào sống lại được. Bởi vì quá đỗi nhớ nhung, Chae Kyung không nỡ để anh rời đi. Cô bảo anh ở lại ăn bữa cơm cúng. Lee Jeok không muốn nhớ lại những chuyện trong quá khứ. Khi anh chuẩn bị rời đi, Chae Kyung chạy tới ngăn cản. Đúng lúc này Lee Jung đột nhiên xuất hiện. Anh cố ý gọi Chae Kyung là phu nhân, đuổi Lee Jeok bỏ đi. Sau đó Chae Kyung trở về phòng thu dọn bát đũa. Cô vô tình nhìn thấy đậu nành anh nhặt sang một bát khác không chịu ăn. Cô hỏi anh có ai có thói quen giống anh hay không. Lee Jung lúc này mới giải thích Lee Jeok cũng không thích ăn đậu nành. Chae Kyung lập tức ra ngoài kiểm tra. Quả nhiên nhìn thấy đậu nành trên bàn. Lần này cô không còn nghi ngờ gì nữa. Cô chắc chắn ban nãy chính là linh hồn của Lee Jeok. Kể từ khi Lee Jeok trở về kinh thành, anh cùng hai vị bằng hữu và Seo-no mở một tiệm cầm đồ. Lee Jeok làm như vậy cũng để thu thập tin tức trong triều. Chae Kyung không biết nghe được từ đâu rằng tiệm cầm đồ tinh thông mọi thứ. Do đó cô mang theo gạo đi thăm dò tin tức. Ai ngờ đâu người ngồi ở phòng bên cạnh chính là Lee Jeok. Để Chae Kyung không nhận ra mình, Lee Jeok cố ý đổi giọng khi nói chuyện. Anh hỏi cô muốn biết chuyện gì. Chae Kyung muốn nhờ anh tìm linh hồn. Lee Jeok biết được linh hồn đó chính là mình nên trong lúc khẩn cấp nói chuyện quên không đổi giọng. Chae Kyung ý thức được có gì đó sai sai. Cô lập tức đập vào tường phòng. Cuối cùng cũng tìm được cửa đi vào trong. Đúng vào lúc hai người bốn mắt nhìn nhau, cửa gỗ đổ xuống. Lee Jeok nhanh chóng dùng cơ thể mình chắn cho Chae Kyung. Lúc này tim của Chae Kyung đột nhiên đập rất nhanh. Cô hỏi đối phương rốt cuộc là người hay ma. Lee Jeok không biết phải trả lời thế nào. Thôi thì đành hôn luôn Chae Kyung cho cô tự cảm nhận. Cô gái tên Chae Kyung này vừa tỉnh dậy đã bị ăn liên hoàn đánh của mẫu thân. Hóa ra cô vẫn chưa chồng con mà hôm nào cũng đến tận nửa đêm mới vác mặt về. Mẫu thân quyết định nhanh chóng gả con gái đi. Chae Kyung hoảng sợ cầu xin mẫu thân bỏ qua mới khiến bà thu lại lời nói. Hoàng thượng đương triều muốn dùng ngân khố cứu trợ, ai ngờ lại bị đại thần phản đối. Trong lòng buồn chán, anh lại cải trang thành thường dân đi ra ngoài. Bên này Chae Kyung vì muốn làm rõ chân tướng lại đi đến tiệm cầm đồ. Lúc đầu Lee Jeok vẫn còn muốn chạy nhưng ngay lập tức bị Chae Kyung chặn lại. Lee Jeok chỉ có thể nói ra những lời ác ý. Anh mắng cô là nữ nhân không biết phép tắc. Thấy Chae Kyung vẫn không chịu đi, Lee Jeok liền so sánh cô với những kỹ nữ xinh đẹp khác. Anh nói cô không biết trang điểm, nhìn như mẹ của bát giới. Cho dù là vậy, Chae Kyung vẫn không chịu từ bỏ. Cô cải trang thành nam trà trộn vào kỹ viện hỏi thăm mấy cô gái cách để trở nên xinh đẹp. Đúng lúc này Lee Jung đột nhiên xuất hiện. Chae Kyung thấy vậy chỉ có thể gọi Lee Jung là đại nhân. Hai người cùng ngồi xuống. Lee Jung lấy công cụ sáng tác ra chuẩn bị vẽ tranh. Sau chuyện này, Chae Kyung cố gắng trang điểm thật xinh đẹp đi tìm Lee Jeok. Nhưng lúc này bọn họ đang chuẩn bị cướp của người giàu chia cho người nghèo. Cả nhóm quyết định lấy con ốc làm ký hiệu, cải trang thành cô gái bán ốc phát gạo cho bách tính. Sau khi thấy Chae Kyung, Lee Jeok chỉ có thể bảo những người khác đi trước mình ở lại tiếp cô. Hai người vừa đi vừa nói chuyện. Cả hai đi tới nơi cả ba từng kết nghĩa. Lúc này Chae Kyung nhận định người đàn ông trước mặt chính là Lee Jeok. Chỉ có điều anh mất trí nên không nhận ra mình. Thấy Lee Jeok không nhớ ra, Chae Kyung lại đưa anh đi tới ven hồ ngày trước hay chơi đùa. Sau đó cầm lấy tay anh tìm chiếc nhẫn ngày trước cô tặng anh. Thế nhưng tìm một lượt rồi mà chẳng thấy đâu. Sau đó Lee Jeok từ bị động chuyển thành chủ động kéo Chae Kyung đi tới trước mộ của mình. Nhìn thấy ngôi mộ, Chae Kyung cực kỳ đau xót. Lee Jeok nhân cơ hội này trách móc cô. Đến người cô yêu nhất cũng nhận nhầm. Cô đúng là người thay lòng đổi dạ, không yêu ai chung thủy. Sau đó anh lại nói với cô tên của anh là Nakchun chứ không phải Lee Jeok. Đồng thời nói anh đã có người con gái trong lòng. Anh hy vọng cô đừng làm phiền mình nữa. Câu nói này khiến trái tim Chae Kyung vụn vỡ. Chớp mắt trời đã đổ mưa. Cô một mình ngồi trước phần mộ Lee Jeok cứ thế bật khóc. Lee Jeok trở về tiệm cầm đồ. Đối diện với sự chất vấn của Myung Hye, anh không chút vòng vo. Anh nói rằng bởi vì Lee Jung và Chae Kyung quá thân thiết nên anh cố ý chọc tức cô. Câu nói này khiến Myung Hye rất đố kỵ.
5 năm trước khi cứu Lee Jeok, Myung Hye đã đem lòng yêu anh. Cô làm sao mà chấp nhận nam nhân mình ái mộ trong lòng có một người khác. Myung Hye trực tiếp đi lên cưỡng hôn Lee Jeok. Mọi người thường nói lòng người là thứ tàn nhẫn nhất. Cô gái tên Myung Hye này đang chuẩn bị đổ thuốc độc vào miệng Chae Kyung. Chỉ cần cô chốt đi thì trên đời này sẽ không còn ai có thể tranh giành Lee Jeok với cô ta. Âm mưu của cô ta liệu có thành hay không? Mấy ngày trước Chae Kyung cuối cùng cũng chắc chắn người đàn ông cô nhìn thấy không phải ma, càng không phải người giống người, mà chính là Lee Jeok đã được cứu. Ai ngờ đâu lúc này cả hai lại bị thuộc hạ của Sa Hong truy sát. Thấy sắp bị đuổi đến nơi, Lee Jeok chỉ có thể kéo Chae Kyung chạy vào sâu trong rừng. Ai ngờ nửa đường anh bị trúng tên, tay của Chae Kyung cũng bị thương. Giây phút nguy hiểm, Chae Kyung kéo Lee Jeok trốn vào trong sơn động, đồng thời xé váy giúp anh băng bó. Bởi vì mũi tên có độc, Chae Kyung còn đi nhặt một ít thảo dược đắp lên vết thương của anh. Bên này thuộc hạ của Sa Hong đi lục soát khắp nơi. Cuối cùng vào lúc trời sáng đã bắt được Chae Kyung đang ở ven suối. Lúc này cô đang giặt tấm vải có dính máu. Vì muốn bắt được Lee Jeok, tên cầm đầu bắt cô phải đưa chúng đi tìm anh. Cho đến khi đi đến vách núi đối phương mới phản ứng lại. Hóa ra Chae Kyung vẫn đang lừa gạt bọn chúng. Đúng vào lúc này Sa Hong cũng đi đến hiện trường. Thấy Chae Kyung không chịu hé nửa lời, dứt khoát nhốt cô vào đại lao. Cùng lúc đó nhóm của Myung Hye đã tìm được Lee Jeok. Để ngăn cản anh đi cứu Chae Kyung, họ cố ý nhốt anh lại. Lee Jung sau khi biết được chuyện này cực kỳ tức giận. Anh tự mình thẩm vấn Myung Hye, tuy nhiên cô lại không chịu nói gì. Điều khiến anh cảm thấy kỳ lạ là trong lúc then chốt này Đại Phi vẫn rất bình thản. Kết hợp với những chuyện xảy ra gần đây, Lee Jung cảm thấy tất cả chắc chắn không phải trùng hợp. Đáp án duy nhất chính là tên cướp mà theo lời Sa Hong nói chính là Lee Jeok. Lee Jung tạo áp lực cho Sa Hong, phân phó ông bắt buộc phải bắt được Lee Jeok. Lúc này Lee Jeok đã phát giác anh bị người của mình bắt. Do đó anh đã cởi bỏ dây thừng, nhanh chóng cưỡi ngựa đi cứu người. Thế nhưng xung quanh đại lao toàn là quan binh, anh căn bản không có cơ hội ra tay. Khó khăn lắm mới đợi đến tối, Lee Jeok muốn nhân cơ hội này xông vào cứu người. Ai ngờ đâu lại bị nhóm người Myung Hye cưỡng ép lôi đi. Sau khi trở về, Myung Hye của trách anh hành sự mạo hiểm, không những không cứu được người mà tất cả những người xung quanh anh bao gồm cả Đại Phi cũng bị liên lụy. Lee Jeok biết được trọng trách mình lớn lao, chỉ có thể tạm dừng hành động. Ngày hôm sau trong đại lao lại có một cô gái bị giải tới. Người này chính là Myung Hye. Chae Kyung không rõ sự tình còn đưa chiếu rơm cho cô đắp. Myung Hye cố ý nói hết những chuyện cô biết cho Chae Kyung nghe để tránh chịu khổ. Ai ngờ Chae Kyung lại biểu thị để bảo vệ người mà cô yêu nhất thì cho dù là chấm hết cô cũng không sợ. Mặc dù Myung Hye có chút cảm động nhưng cô biết rõ nhiệm vụ của mình. Chae Kyung không biến mất, Lee Jeok sẽ rơi vào hiểm nguy. Đến nửa đêm, nhân lúc Chae Kyung ngủ say, Myung Hye lấy ra một bình thuốc độc chuẩn bị để cô uống. Chae Kyung vận mệnh chắc trở liệu có thoát được kiếp nạn này. Cô gái tên Chae Kyung này cũng thảm quá đi. Lúc này cô bị treo trên cổng thành, hơi thở đã thoi thóp, nước mắt cô cũng đã cạn khô. Người mà cô ngày đêm nhung nhớ liệu sẽ đến sao? Vào tối hôm qua cô suýt chút nữa bị hãm hại. May mà giây phút quan trọng, Seo-no cải trang thành thị vệ đi vào đại lao ngăn cản. Tuy nhiên chưa được bao lâu cô đã bị thuộc hạ của Sa Hong giải đi và treo trên cổng thành. Hóa ra ông ta muốn lợi dụng Chae Kyung để ép Lee Jeok lộ diện. Lúc này Lee Jeok đang ở tiệm cầm đồ kiểm kê danh sách cống phẩm. Đột nhiên vết thương phát tác. Lúc này anh mới nhớ hóa ra trên mũi tên có độc. Tuy nhiên khi ấy Chae Kyung cũng bị thương ở cánh tay. Nếu như còn không đi cứu cô e là sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Lee Jeok tìm đại y bảo ông nhanh chóng điều chế thuốc giải. Tuy nhiên đối phương lại nói để chế thuốc giải phải mất 2 ngày. Chae Kyung chắc chắn không thể chống cự nổi 2 ngày nữa. Hết cách, Lee Jeok chỉ có thể đi tới nơi của Lee Jung. Lúc này anh ta đang uống rượu trong quán rượu. Lee Jeok bắn tên về phía anh trai. Bên trên viết dòng chữ: nghe nói Chae Kyung sắp không cầm cự nổi. Cô hiện đang ở trước cổng thành. Đa tạ ngươi đã lấy mạng cô ta. Ý thức được có chuyện không ổn, Lee Jung phóng ngựa như bay tới cổng thành. Chae Kyung nhìn thấy có người tới còn tưởng là Lee Jeok. Cô vừa khóc vừa nói anh không được đến đây. Cho đến khi tới gần mới phát hiện hóa ra là Lee Jung. Nhìn thấy dáng vẻ yếu ớt của Chae Kyung, Lee Jung đùng đùng nổ khí. Anh lập tức phân phó thuộc hạ để Chae Kyung xuống, sau đó đưa cô đi tìm thái y. Thái y nói rằng may mà kịp thời đưa tới, nếu không sẽ mất mạng. Sau đó Lee Jung tự mình bón thuốc cho Chae Kyung. Nhân lúc anh đi ra ngoài, Lee Jeok vẫn luôn trốn ngoài cửa sổ đi vào bên trong. Anh đau lòng nhìn Chae Kyung trước mặt rồi biểu đạt nỗi nhớ nhung của mình. Sau đó đem chiếc nhẫn cô tặng cho mình đeo lên trên cổ của cô. Lee Jung ở bên ngoài phát hiện có động tĩnh lập tức vào trong kiểm tra. May mà Lee Jeok trốn xuống gầm giường mới không bị phát hiện. Sau chuyện này Lee Jung trách mắng Sa Hong thậm tệ, đồng thời cảnh cáo ông nếu như còn để Chae Kyung bị thương thì sẽ chém đầu ông. Nhờ được thái y chữa trị, bệnh tình của Chae Kyung cũng chuyển biến tốt hơn. Sau khi tỉnh lại cô lại nghĩ đến Lee Jeok. Trong lúc cô hôn mê dường như có nhìn thấy anh tới, nhưng nơi này canh gác nghiêm ngặt, làm sao anh có thể đến đây? Cho đến khi Chae Kyung nhìn thấy chiếc nhẫn đeo trên cổ mới ý thức được Lee Jeok quả thực đã từng đến đây. Để giải oan cho Chae Kyung, Lee Jung tập hợp đại thần lại bàn luận. Ai ngờ lại bị tất cả phản đối. Hóa ra vào đêm qua rất nhiều đại thần đã bị ăn trộm. Bị trộm không nói, đối phương còn bỏ lại tờ giấy viết bằng máu. Rất rõ ràng tên trộm này và kẻ cướp cống phẩm là cùng một người. Một khi truyền ra bên ngoài sẽ bị bách tính cười nhạo. Lee Jung nổi trận lôi đình. Ngày hôm sau, phụ thân của Chae Kyung cởi bỏ áo quan quỳ trước đại điện thay con gái chịu tội. Chae Kyung sau khi biết chuyện lập tức xông vào đại điện quỳ xuống bên cạnh phụ thân.
đồng thời cầu xin Lee Jung để cô gánh chịu toàn bộ tội danh. Đúng vào lúc này trước cửa đại điện xuất hiện một người đàn ông. Cô gái tên Chae Kyung này hình như mất dây thần kinh xấu hổ rồi. Giữa ban ngày ban mặt cô dám vạch áo của Lee Jeok ra, nhưng khi nhìn thấy vết thương của đối phương cả người bỗng nhiên lại sững sờ, nước mắt cũng cứ thế mà trào ra. Cô đau lòng hỏi anh làm sao mà trở về được. Mấy ngày trước Lee Jeok xuất hiện trong đại điện thừa nhận với các đại thần mình vẫn còn sống. Lee Jung mặc dù không cam tâm nhưng cũng không thể nhiều lời, anh chỉ đành đi lên ôm chầm lấy em trai, đồng thời cho khôi phục lại thân phận đại quân của em trai. Trong chiều Lee Jeok nói rằng anh biết thổ phỉ thật sự là ai. Sau đó anh lấy ra danh sách nói ra chuyện đại thần triều đình Tư Lợi giấu giếm cống phẩm. Lee Jeok thành công rũ bỏ hết nghi ngờ trên người mình. Sa Hong lo lắng sự tình bại lộ chỉ có thể nói rằng ông nhất định sẽ tra rõ chuyện này. Sau đó Lee Jeok đặc biệt đi thỉnh an đại phi. Đại phi trách mắng anh chỉ vì một nữ nhân lại dám bại lộ thân phận của mình. Hóa ra Myung Hye và phụ thân của cô Park Won Jong đều là người của đại phi. Vốn dĩ bà muốn giúp Lee Jeok tiếp tục lẩn trốn, nhưng anh lại cho rằng nếu như Lee Jung đã biết anh còn sống, vậy thì nếu cứ tiếp tục trốn sẽ càng nguy hiểm. Sau đó anh đề nghị kết hôn với Chae Kyung, dựa vào chuyện này kéo Lee Yang ra khỏi vương vị. Vừa hay lúc này Lee Jung đi tới, mấy người chỉ có thể tạm thời dừng bàn bạc. Một lúc sau Lee Jung bảo Lee Jeok đi tới Thúy Lộ đường đợi mình. Tới lúc đó huynh đệ cùng nhau uống một ly. Ai ngờ đâu Lee Jung cố ý chơi khăm Lee Jeok, đến khi trời tối mịt mới chịu tới. Sau khi uống rượu, Lee Jeok cầu xin Lee Jung ban hôn cho mình để Chae Kyung gả cho anh. Lúc này Lee Jung cũng đã động lòng với Chae Kyung, đương nhiên không đồng ý. Do đó anh ta giả vờ uống say rồi rời đi. Ở bên này phụ thân đem túi gấm năm đó cho Chae Kyung xem. Đây là nguyên nhân từ nhỏ cô đã được đưa về quê nuôi dưỡng. Bên trên là lời tiên đoán của đại sư tiền triều để lại. Nếu như cô gả cho hoàng thất thì chắc chắn sẽ khiến triều đình thậm chí gia tộc của cô chìm trong biển máu. Lời tiên đoán này khiến Chae Kyung rất đau lòng. Như vậy thì cô và Lee Jeok sẽ không thể ở bên nhau nữa. Đúng vào lúc này Lee Jeok đi đến tìm cô. Mặc dù Chae Kyung rất muốn ở bên cạnh anh nhưng cuối cùng vẫn đuổi anh đi. Ai ngờ Lee Jeok vẫn không bỏ cuộc. Ngày hôm sau anh lại gọi cô ra ngoài. Khi cả hai đi đến cửa tiệm, Lee Jeok lấy ra một cuốn sách. Anh cố ý nói bên trong có ghi hết những chuyện của cô. Chae Kyung tò mò muốn đi lên cướp lấy, kết quả không cẩn thận lại xé cả áo anh ra. Trên người anh là những vết sẹo chằng chịt. Chae Kyung cực kỳ đau lòng. Cô thổi tắt nến dùng tay chạm lên những vết thương đó. Chạm xong cô liền bật khóc. Nghĩ tới Lee Jeok phải chịu nhiều khổ cực như vậy, trái tim cô như vỡ vụn. Trên đường về nhà, Lee Jeok nói với cô, thực ra người bạn hồi còn nhỏ của bọn họ Seono cũng đang ở cửa tiệm. Chae Kyung cực kỳ vui mừng, hận không thể gặp anh ta ngay lập tức. Người đàn ông trước mặt này bị điên thật rồi. Chỉ thấy anh ta khống chế người phụ nữ, anh ra tay không chút sợ sệt, cho đến khi khuôn mặt đối phương tím ngắt gân xanh nổi lên anh ta mới bỏ tay ra. Anh ta chính là vua Lee Jung của Joseon. Nhưng tại sao anh lại làm như vậy? Hóa ra sáng ngày hôm nay Lee Jung tự mình đi tới nhà Chae Kyung thay mặt Lee Jeok ban hôn cho cả hai. Sau khi Lee Jung rời đi, Chae Kyung kể lại chuyện này cho cha mẹ. Phụ thân cảm thán tiên đoán cuối cùng vẫn sẽ xảy ra. Ai ngờ đâu cuộc đối thoại của bọn họ bị Lee Jeok đứng bên ngoài nghe thấy. Anh tức giận mở cửa đi vào chất vấn Chae Kyung. Lẽ nào cô chỉ vì một lời tiên đoán mà từ bỏ tình cảm của hai người hay sao? Lúc này Chae Kyung cũng rất khó xử. Cô không biết phải trả lời như thế nào. Bên này Lee Jung cũng đã trở về cung. Nghĩ tới những lúc ở chung với Chae Kyung, trái tim anh như có dao cứa. Lúc này phi tử đi tới an ủi, ai ngờ lại bị anh xử lý. Ngày hôm sau Lee Jung triệu kiến đại phi và phụ thân Chae Kyung. Anh hỏi họ có suy nghĩ gì về hôn sự này. Ai ngờ đại phi nhanh chóng đồng ý. Phụ thân khó xử cũng chỉ đành nhận lời. Theo ước định trước đó, Chae Kyung đi đến nơi đã kết bái khi còn nhỏ gặp mặt Lee Jeok và Seono. Ai ngờ đâu trên đường cô lại ngủ thiếp đi. Hai người nhìn thấy cô ngủ say như vậy không nỡ đánh thức cô dậy. Cho đến khi Chae Kyung tỉnh lại, cô nhận ra Seono chính là người cải trang thị vệ ngày hôm đó. Cô cực kỳ mừng rỡ. Cô hỏi phụ thân anh hiện giờ thế nào. Seono nói với cô phụ thân sau khi được cứu cũng không rõ tung tích, đến anh cũng không có tin gì. Sau đó Chae Kyung nói với Lee Jeok rằng thực ra cô không sợ lời tiên đoán kia, cô chỉ lo lắng tiên đoán này sẽ khiến anh gặp bất trắc. Sau khi tiễn Chae Kyung về nhà, Lee Jeok lấy chiếc nhẫn đeo trên cổ cô xuống, sau đó anh đeo lên ngón tay của mình. Hai người cứ vậy mà ước định, bất kể có ra sao cũng sẽ ở bên nhau, không bao giờ rời xa. Đúng vào buổi tối hôm đó, thuộc hạ của Park Won Jong đã tìm được kho mật của Sa Hong. Ông không bẩm báo cho Lee Jeok mà tự đưa ra quyết định. Ông quyết định để nhóm người Myung Hye ăn trộm hết bảo vật trong kho ra. Hóa ra trước đó Sa Hong cố ý để người cải trang thành thổ phỉ ăn trộm hết vật phẩm của bách quan. Ông để lại mảnh giấy chỉ vì muốn vu oan giá họa. Lần này Park Won Jong muốn lấy danh nghĩa cô nương ốc nhồi trả bảo vật về tay chủ. Ai ngờ hành động lần này bị thuộc hạ của Sa Hong phát hiện. Người của ông âm thầm bám theo họ đi tới cửa tiệm. Sa Hong sau khi nhận được tin lập tức dẫn người ập tới. May mà giây phút quan trọng Lee Jeok và nhóm người Park Won Jong đã trốn được. Thuộc hạ của Sa Hong cảm thấy Seono cực kỳ quen mắt. Họ liền rút kiếm ra chất vấn đối phương có quen biết mình hay không. Suy nghĩ cho đại cục, Seono ban đầu đã phủ nhận. Đúng vào lúc này Chae Kyung vừa hay đi tới đây. Để tránh đánh rắn động cỏ, Sa Hong liền đưa thuộc hạ rời đi trước. Vị hoàng thượng tên Lee Jung này chẳng uy tín tí nào. Anh ta lại dám ôm nữ nhân của em trai vào lòng, thậm chí còn muốn hôn đối phương. Nhưng giây tiếp theo anh bỗng dừng hành động này lại. Sau đó anh nói một câu khiến cô cảm thấy ngỡ ngàng.
Anh bảo cô làm mật thám báo cáo nhất cử nhất động của Lee Jeok. Nếu như Lee Jeok có suy nghĩ hay hành động kỳ lạ thì lập tức báo cáo với anh. Tất cả hành động Lee Jeok làm đều bị coi là tạo phản. Còn tất cả chuyện này đều bị Lee Jeok đứng cách đó không xa chứng kiến hết. Mặc dù anh vừa tức vừa hận, nhưng đối phương là hoàng thượng, anh không thể làm gì được. Chae Kyung đồng ý với yêu cầu của Lee Jung, đồng thời khẳng định Lee Jeok tuyệt đối không thể có suy nghĩ tạo phản. Cô sẽ chứng minh cho anh ta xem, để anh em hai người xóa bỏ hiểu nhầm. Ngày hôm sau ở trong triều, các đại thần bẩm báo chuyện vật phẩm bị trộm đều được cô nương ốc nhồi trả về hết. Sa Hong nói dối rằng có lẽ tên trộm này sợ bị triều đình trừng phạt cố ý đem trả lại, nhưng các đại thần lại không nghĩ vậy. Lee Jung rất tò mò về cô nương ốc nhồi này. Anh hỏi đại thần về những chuyện liên quan đến cô gái này. Sau khi hỏi thăm mới biết được, hóa ra chỉ cần nơi nào đói kém cô nương ốc nhồi sẽ đi tặng gạo cho bách tính nơi đó và để lại một con ốc. Đây cũng chính là nguyên nhân tại sao có tên cô nương ốc nhồi. Sau khi bãi triều Lee Jung triệu kiến Sa Hong, anh đã đoán ra cô nương ốc nhồi này thực ra chỉ là trò qua mắt của Lee Jeok. Sau đó Lee Jung phân phó Sa Hong lập tức đi tìm hang ổ của bọn chúng, còn anh cải trang thành thường dân đi tới tiệm cầm đồ. Khi anh đang thăm dò xung quanh, Myung Hye và phụ thân đẩy cửa đi vào. Cả hai sợ hãi đến mức thở cũng không dám thở. Myung Hye căng thẳng không cẩn thận lại kể ra chuyện năm đó đã cứu Lee Jeok. Lee Jung lập tức liên tưởng tới thi thể người được đem về, có lẽ cũng là Myung Hye làm. Có điều anh không hề giáng tội mà phân phó cho thuộc hạ giám sát người trong cửa tiệm. Sau khi trở về cung, Lee Jung lập tức chuẩn bị phòng tân hôn cho Lee Jeok và Chae Kyung. Bề ngoài thì là quà tân hôn, thực tế là vì muốn giám sát hai người họ. Đồng thời Lee Jung còn ra lệnh cho Chae Kyung hàng ngày phải báo cáo hành động của Lee Jeok. Cùng lúc đó Myung Hye vì chuyện Lee Jeok kết hôn mà vô cùng buồn bã, kéo Seono đi uống rượu. Kết quả nửa đêm tỉnh dậy cô lại nhận được thư của Seono. Myung Hye không hề đánh thức anh dậy mà dựa theo địa điểm trên giấy đi tới nơi đó. Ngày mai chính là đại hôn. Lee Jeok nửa đêm đi tới phòng của Chae Kyung nói muốn tặng cô một món quà. Ai ngờ đâu món quà này lại là một cái ôm hôn. Ngày đại hôn, Chae Kyung mặc bộ lễ phục xinh đẹp nhất. Cô trang điểm thật tinh tế, trong lòng vui vẻ chờ đợi Lee Jeok tới rước. Ai ngờ đúng lúc này Lee Jeok biết được Myung Hye đang đi tìm cha của Seono. Anh lập tức sốt sắng, bởi vì cha của Seono sớm đã được anh sắp xếp ở một ngôi nhà rất xa, làm sao mà gửi thư cho Seono được. Giải thích duy nhất chính là đây là một cái bẫy. Do đó nhóm người Lee Jeok lập tức cưỡi ngựa đuổi theo. Quả nhiên nhìn thấy thuộc hạ của Lee Jung và Sa Hong mai phục bốn bên, hai bên xảy ra giao chiến. Lee Jung không cẩn thận trúng tên, tay của Lee Jeok cũng bị tên sượt qua, cả hai đều bị thương nặng. Đúng vào lúc Sa Hong chuẩn bị đuổi theo bọn họ, Lee Jung lại bảo tất cả dừng tay, nhìn xem vị tân lang này đang làm cái gì ở lễ đường đây. Ngày kết hôn đến muộn cũng tạm bỏ qua, đã vậy cánh tay anh còn chảy cả máu, máu tươi từ trong tay áo không ngừng chảy ra ngoài, dọa tân nương sợ chảy cả nước mắt. Ban nãy Lee Jung và Lee Jeok đã xảy ra một trận giao chiến, mặc dù hai bên bề ngoài không có gì nhưng trong lòng sớm đã không thuận mắt nhau, thủ túc tương tàn là điều khó tránh. Vào ngày diễn ra hôn lễ, Sa Hong giảo hoạt biết được Seono nhất định sẽ trở về xác nhận an toàn của cha, do đó ông đã phái thuộc hạ bám theo anh ta. Seono không hề cảm giác được có người đi theo sau mình. Sau khi trở về cửa tiệm, anh đem bức thư cáo biệt của cha cho Lee Jeok xem. Sau khi đọc xong lá thư, Lee Jeok lại cảm thấy có gì sai sai. Anh cứ có cảm giác có chuyện gì không hay sắp sửa xảy ra. Không ngoài dự đoán, cha của Seono vừa ra ngoài đã bị thuộc hạ của Sa Hong đánh ngất bắt đi. Bên này Lee Jung tặng một thùng thảo dược cho Chae Kyung, đồng thời nói với cô sau này Lee Jeok sẽ thường xuyên bị thương. Chae Kyung nghe xong vô cùng lo lắng. Đêm hôm đó cô không đi ngủ ngay mà vẫn luôn ngồi đợi Lee Jeok trở về. Lúc đầu Lee Jeok vẫn còn nói dối, ai ngờ Chae Kyung trực tiếp kéo tay của anh lại. Cô nói với anh rằng cho dù không phải vết thương trong động nhiều tháng trước hay là vết thương của nhiều năm trước, chỉ cần đại quân nói thế nào ta sẽ tin thế ấy. Sa Hong đưa cha của Seono tới đại lao tra khảo nghiêm ngặt. Lee Jung giống như phát điên cầm lấy thanh sắt đã nung đỏ dí thật mạnh vào da thịt của đối phương, đồng thời dùng tính mạng Seono uy hiếp ông. Mark Ge chỉ có thể nói với Lee Jung rằng di thư của tiên hoàng được khắc trên người của nữ nhân, còn cơ thể của ai thì ông cũng không rõ. Cho dù là vậy, Lee Jung vẫn không chịu bỏ qua, anh trực tiếp cướp lấy mạng ông. Chae Kyung mặc dù đã thành thân với Lee Jeok nhưng trong lòng cô vẫn luôn sợ hãi lo lắng những chuyện Lee Jung nói sẽ thành thật. Để làm rõ Lee Jeok rốt cuộc đã giấu chuyện gì, Chae Kyung đặc biệt mang mấy chum rượu tới tiệm cầm đồ. Mọi người thấy có rượu uống thì rất vui vẻ. Rất nhanh rượu mà cô mang tới đã được uống sạch. Lee Jeok đứng dậy ra ngoài mua tiếp. Chae Kyung thấy mấy người này đã say đến bất tỉnh nhân sự liền tìm cơ hội kiểm tra khắp cửa tiệm. Tìm mãi lại cảm thấy hối hận. Cô bắt đầu trách móc bản thân tại sao lại làm ra những chuyện như vậy. Những chuyện này đã bị Lee Jeok đứng ở bên ngoài chứng kiến hết. Anh đau lòng ôm lấy Chae Kyung. Anh đồng ý với cô cả hai sẽ về quê sống ẩn giật, không quan tâm đến chuyện triều chính nữa. Bởi vì sự can thiệp của đại phi, hai người họ đến giờ vẫn chưa thể động phòng. Đúng vào đêm hôm nay, Chae Kyung quyết định sẽ cùng Lee Jeok làm chuyện còn dang dở. Ai ngờ lúc này thuộc hạ đột nhiên chạy tới nói với Lee Jeok rằng cửa tiệm đã xảy ra chuyện. Đi đến nơi mới biết thi thể của cha Seono đã bị ai đó vứt ở bên ngoài cửa tiệm. Sau đó mấy người cùng an táng cho ông. Cả buổi tối hôm đó Lee Jeok không trở về nhà. Chae Kyung trong lòng sốt ruột lập tức đi tới cửa tiệm kiểm tra. Thật không ngờ rằng cô đã phát hiện ra một bí mật kinh người. Vị hoàng thượng này bị điên thật rồi. Anh ta dám cầm kiếm chĩa lên cổ vợ của em trai. Lee Jeok ngay lập tức đẩy cửa đi vào.
Chỉ thấy anh dùng tay nắm lấy thanh kiếm nhìn chằm chằm về phía Ly Dung, khiến Ly Dung tức giận giật kiếm ra. Kết quả không cẩn thận lại làm Chae Kyung bị thương. Giữa hai người họ rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? 2 ngày trước Chae Kyung đi tới cửa tiệm và tận mắt nhìn thấy danh sách. Lúc này cô mới ý thức được hóa ra những lời Ly Dung nói đều là thật. Lee Jeok quả nhiên có mưu đồ tạo phản. Đúng vào lúc cô suy sụp ngồi trên mặt đất, đám người Lee Jeok trở về cửa tiệm, phát hiện có người xông vào, mọi người lập tức đi kiểm tra. May mà giây phút quan trọng Chae Kyung đã lén trốn đi được, nhưng cô không biết rằng mình đã bị Lee Jeok phát hiện, chỉ là anh không hề lên tiếng. Đợi khi những người khác rời đi, Chae Kyung mới đi ra ngoài như kẻ vô hồn. Cô vốn định làm theo ước định bẩm báo chuyện của Lee Jeok cho Lee Dung, ai ngờ cô lại nhìn thấy Lee Dung cầm kiếm lấy mạng 2 đại thần. Chae Kyung vô cùng sợ hãi, lo lắng Lee Jeok sẽ gặp cảnh ngộ tương tự. Cô chỉ đành hoảng loạn rời đi. Lúc này Chae Kyung đã suy nhược đến phát sốt, đi được mấy bước liền ngất đi. Vừa hay bị Lee Jeok nhìn thấy và bế cô trở về nhà. Bởi vì gặp phải kinh sợ, Chae Kyung hôn mê cả một đêm. Lee Jeok vẫn luôn ở bên cạnh cô chăm sóc ân cần. Cùng lúc đó Lee Dung cũng đang chờ cô vào cung hồi báo, nhưng đến khi trời sáng rồi mà vẫn không thấy bóng dáng Chae Kyung đâu. Trong lòng anh vô cùng thất vọng. Lẽ nào cô thật sự muốn phản bội mình để giúp Lee Jeok hay sao? Nửa đêm Chae Kyung cuối cùng cũng tỉnh dậy. Cô kéo Lee Jeok trở về phòng. Cô hỏi anh tại sao vẫn luôn giấu mình, đồng thời biểu thị dù thế nào đi chăng nữa thì cô vẫn sẽ luôn đứng về phía anh. Lee Jeok nghe xong vô cùng cảm động, cả hai ôm nhau đi ngủ. Nhưng cái cần đến vẫn sẽ đến. Sáng ngày hôm sau, Chae Kyung một mình đi tới trước mặt Lee Dung cầu xin anh. Cho dù cô không biết mình nắm bao nhiêu phần thắng, nhưng bất kể thế nào vẫn quyết định thử một lần. Lee Dung tức đến cả người run rẩy, không ngờ rằng sự tình lại ra nông nỗi này. Chae Kyung vẫn muốn cầu xin cho Lee Jeok. Đối diện với sự chất vấn của Lee Dung, cô chỉ có thể cầu xin đối phương phê chuẩn cho hai người về quê sinh sống. Như vậy anh không còn phải lo lắng Lee Jeok sẽ tạo phản nữa. Ai ngờ Lee Dung lại nói với cô rằng so với việc Lee Jeok mưu phản, anh càng không thể chấp nhận nữ nhân anh thương yêu rời xa mình. Lúc này Chae Kyung vẫn không hề nhận ra tình cảm của Lee Dung dành cho mình. Chae Kyung tiếp tục quỳ xuống cầu xin. Cách làm của cô lại càng chọc tức Lee Dung. Anh rút kiếm đặt vào vai cô. May mà lúc này Lee Jeok đẩy cửa đi vào. Anh bế Chae Kyung bị thương trở về phủ. Sau chuyện này, Chae Kyung cẩn thận nghĩ lại chuyện Lee Dung từng nói rằng mật chỉ được khắc trên người của nữ nhân. Trong một đêm mây đen gió lớn, cô một mình đi tới chỗ cây cổ thụ. Ai ngờ đâu thật sự đào được di thư của tiên hoàng ở dưới đất. Cô gái tên Chae Kyung này cởi y phục ra, vết sẹo sau lưng nhìn mà thấy đau lòng. Hóa ra ban nãy cô đã bảo Nhũ Nương tẩy sạch di thư của tiên hoàng trên lưng mình. Muốn tẩy sạch di thư thì phải dùng thanh sắt nóng làm bỏng. Nước mắt của Lee Jeok cũng cứ thế tuôn rơi. Để bảo vệ sinh mệnh cho anh, Chae Kyung thậm chí còn chấp nhận làm mình bị thương. Lee Jeok ngã khuỵu xuống sàn bật khóc. Nhưng tất cả người giúp anh tranh đoạt vương vị thì phải làm sao đây? Một ngày trước đó, Myung Hye đã thay trang phục đi tới trước mặt Chae Kyung làm người hầu. Lee Jeok sau khi nhìn thấy Myung Hye trong lòng cảm thấy cực kỳ lo lắng. Anh dắt Chae Kyung đi về nhà mẹ đẻ ở tạm vài hôm. Anh bảo cô nên tránh xa những người dã tâm khó đoán. Sau đó đi đến trước mặt đại phi chất vấn bà, tại sao lại để Myung Hye ở bên cạnh Chae Kyung. Đại phi nói với Lee Jeok rằng bà chỉ tin mỗi Myung Hye mà thôi. Chae Kyung chẳng qua chỉ là công cụ giúp anh tranh đoạt vương vị. Câu nói này khiến Lee Jeok nổi trận lôi đình. Sau một hồi chỉ trách, anh quay người rời đi. Bên này Chae Kyung sau khi trở về chuẩn bị đi tắm thay quần áo. Nhũ Nương cảnh giác đi kiểm tra Myung Hye. Đột nhiên ngoài cửa truyền đến tiếng động. Chae Kyung muốn đi ra kiểm tra, vừa hay nhìn thấy Lee Jeok đang trách mắng Myung Hye. Cuộc đối thoại của bọn họ khiến cô cực kỳ kinh sợ, không ngờ rằng người bên cạnh mình thực chất lại là lòng lang dạ sói. Cùng lúc đó, phi tử của Lee Dung cũng nhắc nhở anh, gần đây đại phi đang sốt sắng muốn Lee Jeok và Chae Kyung động phòng, e rằng chuyện này có liên quan đến di thư. Lee Dung nhất thời nổi lên nghi ngờ, lẽ nào di thư ở trên người Chae Kyung hay sao? Đêm đó Chae Kyung ở trước mặt Lee Jeok cởi áo ngoài để lộ vết thương trên lưng. Lúc này Lee Jeok mới phản ứng lại, hóa ra Chae Kyung đã biết hết tất cả. Vì không muốn để lộ di thư của tiên hoàng ra ngoài, cô không tiếc làm hại bản thân. Lee Jeok không thể chịu nổi, quyết định cùng cô quy ẩn sơn điền. Đúng vào lúc hai người không màng tất cả chuẩn bị rút lui thì xảy ra chuyện. Thuộc hạ của Lee Jeok nhân lúc đêm hôm khuya khoắt ban phát lương thực cho bách tính. Ai ngờ đâu chuyện này lại bị phụ thân Chae Kyung phát hiện. Khi Lee Jeok và mọi người đụng mặt ở cửa tiệm, ông đi qua, đám người khuyên anh nên gác tay tại đây, nếu không chỉ còn cách rời xa con gái của ông. Sau khi ông rời đi, Lee Jeok cực kỳ thống khổ. Vừa hay lúc này Seono kể chuyện Myung Hye hạ độc Chae Kyung trong đại lao cho anh nghe. Lee Jeok cảm thấy không ổn, lập tức quay trở về nhà. Anh sợ rằng Myung Hye tiếp tục hại người, nhưng khi anh trở về mới phát hiện Chae Kyung đã bị Lee Dung âm thầm bắt đi. Rất nhanh phụ thân của cô cũng bị triệu kiến. Lee Dung chất vấn ông rốt cuộc có biết chuyện trên người Chae Kyung có di thư của tiên hoàng hay không. Ông liên tục phủ nhận. Sau đó Lee Dung cho người giải Chae Kyung đi vào đại điện, đồng thời bảo phi tử cởi y phục cô trước mặt mọi người. Chae Kyung đương nhiên không chấp nhận nỗi nhục này, do đó tự mình cởi bỏ dây áo. Đúng vào lúc này Lee Jeok xông vào đại điện, lần đầu tiên đứng trước Chae Kyung bảo vệ cô. Sau đó anh lấy ra di thư của tiên hoàng. Vị hoàng đế tên Lee Dung này nửa đêm tỉnh dậy, cầm lấy thanh kiếm muốn chém chuối một nô tài xấu số ngã trong vũng máu tươi. Lee Dung không những không thương xót mà còn lộ ra biểu cảm phấn khích. Anh rốt cuộc đã trải qua những gì mà thành ra dáng vẻ như vậy.
Câu chuyện vẫn phải bắt đầu từ một ngày trước. Ly Dung ở trước mặt các vị đại thần đọc di thư của tiên hoàng. Tuy nhiên khiến mọi người không ngờ tới là anh không định nhân cơ hội này cướp lại vương vị, thay vào đó chủ động từ bỏ chức vị hoàng đế này, lựa chọn cùng Chae Kyung quy ẩn sơn điền. Ly Dung thấy Lee Jeok và Chae Kyung rời đi trong lòng cực kỳ khó chịu. Anh không thể nào hiểu nổi rốt cuộc mình có chỗ nào không bằng Lee Jeok. Tại sao Chae Kyung không chọn anh? Trong lúc phẫn nộ anh lại nổi điên đập phá đồ đạc. Lựa chọn của Lee Jeok khiến đại phi vô cùng đau xót. Ủ mưu lâu như vậy cuối cùng lại để mất trắng. Thế nhưng Lee Jeok cho rằng đây không phải cuộc sống anh mong muốn. Hiện giờ anh chỉ muốn cùng người mình yêu sống bên nhau tới bạc đầu. Sau đó anh dẫn theo Chae Kyung đi tới một nhà trọ. Cả hai giống như những lão bách tính khác cùng nhau uống rượu ăn cơm. Đúng lúc này Lee Jeok đẩy Chae Kyung xuống sàn. Cuối cùng cả hai cũng làm chuyện chưa làm. Hình ảnh phía sau yêu cầu anh em follow kênh mới xem được nhá. Khi hai người đang ngọt ngào thì Lee Dung lại đang sống trong giày vò. Anh uống rất nhiều rượu. Sau đó Lee Dung chạy tới chỗ đại phi nói rằng mình không muốn làm hoàng thượng nữa. Anh muốn trở thành tướng quân của Chae Kyung, làm con rể của phụ thân cô. Đáng tiếc những chuyện này đều không thể xảy ra. Đại phi phái người đưa anh về tẩm cung nghỉ ngơi. Ai ngờ nửa đêm Lee Dung lại bị ác mộng đánh thức. Lee Dung không chịu nổi thống khổ lại tiếp tục gọi người mang rượu tới. Trong mơ màng anh nhìn thấy tiên hoàng xuất hiện trước mặt. Lee Dung sợ hãi rút lấy thanh kiếm. Ai ngờ đâu lại đâm trúng tên nô tài xấu số. Sáng ngày hôm sau Lee Jeok tiễn Chae Kyung về cổng nhà, còn mình đi tới cửa tiệm. Đám người Seo nô cực kỳ tức giận. Bọn họ vào sinh ra tử với anh lâu như vậy mà bây giờ nói từ bỏ là từ bỏ. Lee Jeok thực sự khiến họ xót xa. Lee Jeok biết rằng mình có lỗi với mọi người, chỉ đành quỳ xuống đất tạ lỗi với tất cả. Lee Jeok làm như vậy không chỉ vì Chae Kyung mà còn vì Lee Dung là anh trai mình. Anh muốn cho đối phương thêm một cơ hội. Đối với chuyện này Seo nô càng không cam tâm. Seo nô nói rằng Lee Dung là tên vô dụng sẽ khiến bách tính lầm than, đồng thời biểu thị mình vẫn sẽ lãnh đạo mọi người tiếp tục kế hoạch cô nương ốc nhồi, bởi đây là sứ mệnh của anh. Bên này Myung Hye vì muốn ngăn cản Lee Jeok rời đi quyết định dùng điểm yếu của anh, ép anh nhe nhóm ý chí trở thành hoàng đế thật sự trong lòng. Đêm đó Park Won Jong đi tìm Sa Hong. Cả hai cùng ngồi xuống khiến Lee Dung nghi ngờ về dã tâm của phụ thân Chae Kyung. Anh ta ép ông đi bắt cô nương ốc nhồi. Myung Hye phụ trách đưa Lee Jeok tới cửa tiệm. Nhìn thấy cô thần sắc căng thẳng, Lee Jeok ý thức được có chuyện xảy ra. Trở về mới phát hiện bên ngoài cửa tiệm đã bị quan binh bao vây. Lee Jeok không nhẫn tâm nhìn đám người Seo nô bị bắt. Anh tìm cơ hội thông báo cho bọn họ nhanh chóng rời đi. Ai ngờ phụ thân Chae Kyung đột nhiên xuất hiện. Dù sao Lee Jeok cũng là con rể của mình, ông đương nhiên sẽ không bắt anh. Ai ngờ đâu tiếp theo đây sẽ còn tai họa lớn hơn đang chờ bọn họ. Chàng trai tên Seo nô này phải nói là quá thảm. Vì muốn gánh tội thay Lee Jeok lại bị chém đầu dưới sự chứng kiến của bách tính. Lee Jeok đi tới chứng kiến được cảnh này khuỵu xuống đất đau đớn vạn phần. Lúc này anh mới phản ứng lại, hóa ra Lee Dung căn bản không định bỏ qua cho anh. Tất cả đều đã được anh ta tính toán sẵn. Mấy hôm trước Sa Hong bắt được phụ thân Chae Kyung. Chae Kyung đi tới đại điện khóc lóc cầu xin, cuối cùng cũng thuyết phục được Lee Dung để phu thê hai người về quê sinh sống. Ai ngờ Chae Kyung vừa mới rời đi, Lee Dung đã lập tức hạ lệnh cho phụ thân cô tiếp tục điều tra manh mối về cô nương ốc nhồi. Để thu hút đám thổ phỉ xuất hiện, hắn thậm chí còn sẵn sàng để ông bắt hết những người từng ăn gạo của cô nương ốc nhồi. Tính tình của hắn ngày càng tàn bạo. Chỉ vì nghe thấy nô tài ở ngoài cửa nói chuyện về mật chỉ, hắn không chút do dự lấy mạng bọn họ. Bên này Lee Jeok và Chae Kyung chuẩn bị rời khỏi kinh thành, khó khăn lắm mới được Lee Dung phê chuẩn. Hai người quyết định không màng chuyện triều chính nữa, cứ như vậy sống một đời bình yên. Nhưng bọn họ vừa mới bắt đầu hành trình, phụ thân đã thẩm vấn bách tính bị bắt trong đại lao. Ông hỏi họ có quen cô nương ốc nhồi không. Thấy bách tính không chịu hé răng, Sa Hong bắt đầu dùng trọng hình. Thậm chí ông còn kéo họ ra ngoài chém đầu, khiến cho bách tính kinh thành vô cùng hoảng loạn. Đi đến nơi đâu cũng nghe thấy tiếng kêu than khóc thét của bách tính. Seo nô thấy vậy không thể ngồi yên được nữa. Anh biết rằng nếu không có người đứng ra nhận tội, thanh kiếm của Lee Dung sẽ còn nhuốm máu. Do đó Seo nô quyết định gánh hết tội danh. Lee Jeok và Chae Kyung vừa ra khỏi thành đã nghe được chuyện này ở nhà trọ. Hai người cả đêm không thể chợp mắt. Chae Kyung ngồi may áo cho Lee Jeok, không cẩn thận để kim đâm vào tay. Lee Jeok lập tức bật dậy kiểm tra. Chae Kyung không kìm được hỏi anh rằng có phải mình làm gì đi chăng nữa thì cũng không thể ngăn anh trở về cứu người đúng không? Lee Jeok trầm mặc không trả lời lại. Chae Kyung lập tức hiểu được ý của anh. Do đó cô đề nghị cả hai cùng quay về. Bất luận thế nào cô cũng không rời xa anh. Đúng vào đêm đó Myung Hye cải trang trà trộn vào đại lao. Thấy Seo nô lúc này cả người toàn là máu, trong lòng Myung Hye cực kỳ khó chịu. Cô hỏi anh tại sao phải làm như vậy, chỉ vì những bách tính không cùng máu mủ liệu có đáng hay không? Seo nô nói với cô rằng bách tính không có tội, không thể để họ giúp cô nương ốc nhồi gánh tội. Nếu như anh mất có thể cứu được nhiều người thì anh sẽ vui vẻ chấp nhận. Hôm sau Seo nô bị giải đi chém đầu, phụ thân Chae Kyung được giao làm quan hành hình. Đám bằng hữu ở bên dưới nước mắt tuôn rơi. Lúc này Lee Jeok và Chae Kyung cũng đi tới, nhưng đáng tiếc là họ không thể dịch chuyển cục diện này. Vị hoàng đế tên Lee Dung này bị điên thật rồi. Anh dám giật lấy thanh kiếm trong tay Lee Jeok tự đâm bản thân. Đi hoàng đệ. Những hành động điên rồ mà anh ta làm chỉ vì muốn Lee Jeok ngỏm củ tỏi. Ban nãy Lee Jeok đã tận mắt chứng kiến Seo nô bị chém. Anh không nhịn nổi mà xông vào cung chất vấn Lee Dung. Ai ngờ đâu lại trúng bẫy đối phương đã sắp xếp. Lee Dung cố ý dùng thanh kiếm của Lee Jeok làm mình bị thương.
sau đó cho người bắt anh vì tội mưu phản. Chae Kyung thân là thê của tội thần cũng bị Lee Jung nhốt ở trong cung. Đại phi sau khi biết chuyện này thì lòng nóng như ngồi trên đống lửa, nhưng chuyện đã đến nước này bà cũng không biết làm sao, chỉ có thể hy vọng các đại thần thuyết phục Lee Jung tha cho Lee Jeok một mạng. Nhưng Lee Jung đến cơ hội gặp mặt cũng không cho. Anh đi đến trước mặt Chae Kyung hỏi ý kiến của cô. Chae Kyung biết lần này Lee Jung đã quyết tâm lấy mạng người, anh tuyệt đối sẽ không dễ dàng bỏ qua cho bọn họ. Cô mong anh thả mình ra. Chae Kyung nói rằng cô đồng ý làm người giám sát ở bên cạnh Lee Jeok, như vậy anh sẽ không còn suy nghĩ tạo phản nữa. Lee Jung bỗng nhiên lại đồng ý, nhưng trước đó anh bắt buộc phải cắt gân chân của Lee Jeok đi. Đến ngày hành hình, Lee Jung cố ý để Chae Kyung đứng bên cạnh chứng kiến. Chae Kyung trong lòng đau đớn không nói nên lời. Lee Jung rất hài lòng với kết cục này, anh liền phân phó thuộc hạ tặng rất nhiều châu báu cho Chae Kyung. Nhưng cô lúc này làm gì có tâm trạng mà trang điểm, trong lòng cô chỉ suy nghĩ Lee Jeok gần đây như thế nào. Cuối cùng Lee Jeok cũng tỉnh lại, nhũ mẫu tự mình chăm sóc anh. Hóa ra trước khi hành hình đại phi đã cho Park Won-jong mua chuộc thuộc hạ, thế nên anh mới không bị cắt đứt gân chân. Đêm hôm nay đại phi trằn trọc không ngủ nổi. Vừa hay lúc này Lee Jung đẩy cửa đi vào. Xảy ra nhiều chuyện như vậy đại phi không kìm nổi mà nói hết nỗi lòng. Lee Jung vô cùng tức giận, anh nhớ đến mẫu thân của mình, anh thề rằng phải để bà làm chính phi. Thế nên Lee Jung đã hạ lệnh bắt người đã vu oan giá họa mẫu phi anh rồi đánh đến chết ở trong đại điện. Sau một đoạn thời gian chân của Lee Jeok dần dần hồi phục, Lee Jung cũng phái người đi kiểm tra. May mà Lee Jeok chỉ cần đi ra khỏi cửa sẽ đều dùng gậy mới khiến Lee Jung không nảy sinh nghi ngờ. Đây là bước báo thù đầu tiên của anh. Sau đó anh thông báo cho Park Won-jong nói dối rằng có phản quân xâm lược, nhưng thực tế đám phản quân này đều là những người vô tội bị Lee Jung giam giữ. Lee Jeok đã phân phó thuộc hạ thả hết bọn họ ra ngoài, mục đích chính là làm loạn lòng quân triều đình. Cứ như vậy các đại thần lần lượt đầu hàng. Cùng lúc đó Sa Hong cũng tự mình phê duyệt tấu chương mà không bẩm báo chuyện này lên trên. Lee Jung vẫn đang mơ màng không hề hay biết nguy hiểm đang cận kề. Chưa tới 2 ngày sau, số lượng quân tập kết của Lee Jeok đã lớn hơn rất nhiều so với quân cấm vệ. Sau đó anh dẫn người đi cướp đội cống nạp, đồng thời thay sang quần áo của bọn họ trà trộn vào cung. Đây sẽ là trận chiến cuối cùng giữa Lee Jeok và Lee Jung. Rốt cuộc trong hai người ai sẽ thắng đây? Cô gái tên Chae Kyung này phải gọi là trên cả thảm. Trượng phu vừa giành được thắng lợi trở thành hoàng đế mới của Joseon, nhưng vui mừng chưa được một giây thì phát hiện cha mẹ của mình đã ngỏm. Một ngày trước, Lee Jeok dẫn theo quân mã thành công tiến vào hoàng cung. Đầu tiên anh đi tìm Chae Kyung bảo cô đưa cha mẹ xuất cung lánh nạn. Anh sẽ ở lại đối phó với Lee Jung, bắt anh ta phải nhường vương vị. Nhưng sau khi Lee Jeok rời đi, Lee Jung đã ngay lập tức đi tới. Hắn muốn đưa Chae Kyung đi săn với mình. Nếu như hắn ta đi, kế hoạch của Lee Jeok sẽ đổ bể. Chae Kyung chỉ có thể ở lại chủ động mời Lee Jung cùng đi ngắm trăng. Như vậy có thể giúp Lee Jeok tranh thủ thêm thời gian. Lee Jung không biết chuyện gì, còn tưởng Lee Jeok cuối cùng cũng chấp nhận mình, lập tức đồng ý. Cả hai đi tới ven hồ. Chae Kyung biết qua đêm nay Lee Jung rất có khả năng sẽ mất mạng. Nhớ lại thời gian ở bên nhau, trong lòng cô buồn bã, nước mắt tuôn rơi. Lee Jung ân cần hỏi cô có chuyện gì sao. Chae Kyung trả lời rằng cô đang nghĩ đến một người. Người đó sau khi cãi nhau với đệ đệ do quá đau lòng đã đắm mình trong nước lạnh. Mỗi lần gặp mặt người đó đều rất ân cần với ta. Đáng tiếc là cả hai hiện giờ không quay về được nữa. Đúng vào lúc này thuộc hạ báo cáo có phản quân xông vào. Lee Jung đùng đùng nộ khí rút kiếm kề vào cổ Chae Kyung, nhưng cuối cùng vẫn không nhẫn tâm lấy mạng cô. Sau đó anh nhốt Chae Kyung và đại phi vào cấm cung. Lee Jung nói rằng chỉ cần Lee Jeok dám tạo phản thì cả hai người đừng mong được sống. Bên này Lee Jeok đi đến trước mặt binh phán đại nhân thuyết phục ông bán đứng Lee Jung quy thuận phe mình. Đối phương biết Lee Jung vô dụng, căn bản không thể trị vì đất nước, do đó không nói không rằng lập tức đồng ý. Sau đó binh phán đại nhân đưa Lee Jeok đi đến tẩm cung của Lee Jung. Khi nhìn thấy Lee Jeok, Lee Jung kinh ngạc đến mức không nói nên lời, nhưng anh không cho phép mình chùn bước. Sống hay chết đều do anh quyết định. Cứ như vậy hai huynh đệ giơ kiếm đánh nhau, triển khai một trận giao đấu kịch liệt. Đây gọi là Trường Giang hậu lãng thôi tiền lãng. Dần dần Lee Jung trở nên yếu thế, bị Lee Jeok đặt kiếm lên cổ, nhưng đến cuối cùng Lee Jeok vẫn không thể xuống tay. Thay vào đó anh ra lệnh cho thuộc hạ áp giải anh trai đi. Mọi chuyện cuối cùng cũng chấm dứt. Chae Kyung đau lòng hỏi hai người họ sau này sẽ hạnh phúc hay sao. Lee Jeok kiên định trả lời nhất định hạnh phúc. Sau khi đại thắng lợi, Park Won-jong dẫn người đi đến phủ của Sa Hong chuẩn bị bắt ông ta đi. Ai ngờ đối phương lại dùng tiền mua chuộc. Park Won-jong liền hạ lệnh thả ông ta đi. Đúng vào lúc Sa Hong tưởng rằng mình đã an toàn, ai ngờ lại bị thuộc hạ độc nhãn xiên que. Hóa ra Myung Hye đã dùng người nhà để uy hiếp anh ta, bắt anh phải phản bội Sa Hong. Ngày hôm sau các đại thần bái kiến đại phi, mọi người cùng đồng ý để Lee Jeok lên ngôi. Cứ như vậy Lee Jeok đã trở thành vị vua mới của vương triều Joseon. Anh không hề lấy mạng Lee Jung mà để anh trai và thê tử bị đày đến nơi xa. Đây cũng coi như là ân tình cuối cùng của anh dành cho anh trai mình. Nhưng không ngờ đúng lúc này Chae Kyung biết tin cha mẹ mình bị sát hại. Cô ngay lập tức quay trở về nhà. Cô thật sự không thể chấp nhận kết cục tàn nhẫn này. Chae Kyung đau lòng dằn vặt chính mình. Điều khiến cô kinh ngạc hơn chính là trong tay phụ thân lại nắm một con ốc. Lẽ nào người hại cha mẹ cô chính là Lee Jeok sao? Cô gái tên Chae Kyung này bị điên thật rồi. Lee Jeok vừa mới lên ngôi cô lại dám rút dao ra muốn lấy mạng anh. Tim ta ở chỗ này, đâm vào đây mới đi gặp các cụ được. Cô hỏi Lee Jeok, mạng sống của cha mẹ mình có phải do anh cướp đi không? Mặc dù chuyện này Lee Jeok không hề hay biết,
nhưng chắc chắn là đại thần trong triều vì bảo vệ anh nên mới làm như vậy. Nếu như vậy thì anh lại càng khó xử hơn. Chae Kyung nhìn người mình yêu quỳ trước mặt, cô nuốt nước mắt quay người rời đi. Sau khi trở về cô cẩn thận suy nghĩ, cuối cùng nhận ra Lee Jeok tuyệt đối không làm ra chuyện như vậy. Khả năng duy nhất là có người cố ý phá hoại tình cảm của hai người. Do đó cô mang thuốc nhanh chóng đi tới trị thương cho anh, đồng thời khích lệ anh nhất định phải trở thành một vị vua anh minh. Như vậy mới có thể bảo vệ tình cảm của hai người, không để người khác có cơ hội ra tay. Sau khi điều tra, Lee Jeok phát hiện hung thủ là Park Won-jong. Lee Jeok lập tức cho gọi Park Won-jong tới diện kiến. Tại đây anh quyết định tước đoạt toàn bộ quyền lợi và tư cách công thần của ông. Chuyện này khiến ông ta mang hận trong lòng. Park Won-jong lặng lẽ thề rằng nhất định phải khiến Chae Kyung rời khỏi Lee Jeok. Quả nhiên khi Lee Jeok muốn phong Chae Kyung làm trung điện nương nương, Park Won-jong liền lôi kéo các đại thần phản đối. Mặc dù Lee Jeok biết rằng mình vừa mới đăng cơ lúc này không nên chống đối lại đại thần, nhưng vì Chae Kyung anh vẫn mặc kệ bọn họ làm theo ý mình. Park Won-jong gọi Myung Hye đến chỗ mình, bảo cô nghĩ cách ra tay trước, tuyệt đối không thể để Chae Kyung trở thành trung điện nương nương. Cứ như vậy đám người Myung Hye đi tới chỗ Lee Jung đang ở đánh anh trọng thương. Họ còn nói rằng trước tiên sẽ lấy mạng anh, sau đó lấy mạng cả nhà Chae Kyung. Lee Jung như ngồi trên đống lửa mặc kệ mình đang trọng thương chạy tới chỗ Chae Kyung. Cùng lúc đó Lee Jeok tiễn Chae Kyung về nhà cúng tế cha mẹ. Khi Chae Kyung đang một mình ở trong phòng, Lee Jung đột nhiên xuất hiện. Cô kinh ngạc hỏi anh tại sao lại đi đến chỗ này, sau đó lấy thuốc ra giúp anh băng bó. Lee Jung kể với cô nửa đường gặp phải thích khách, đối phương cực kỳ hung ác, hơn nữa người họ muốn lấy mạng không chỉ có anh mà còn có Chae Kyung. Đúng lúc này Park Won-jong dẫn theo thuộc hạ tới phủ nhà Chae Kyung bắt người. Lee Jung lúc này mới nhận ra mình đã mắc bẫy. Chae Kyung bảo anh nhanh chóng chạy đi, nếu như bị bắt tính mạng anh cũng khó giữ. Nhưng Lee Jung lúc này làm sao nhẫn tâm để Chae Kyung ở lại chỗ này một mình. Thấy Park Won-jong sắp xông vào bên trong, Chae Kyung chỉ có thể chặn ở ngoài cửa thử đuổi đối phương đi. Tuy nhiên con cáo già giảo hoạt này làm sao dễ dàng rời đi như vậy. Đúng lúc này Lee Jung đột nhiên xông ra giả vờ bắt Chae Kyung làm con tin. Cứ như vậy cả hai dẫn nhau ra tới cửa sau. Muội mau đi đi, ta không thể làm như vậy được. Người Park Won-jong muốn lấy mạng là muội chứ không phải ta đâu. Đây là cái bẫy hắn lập ra để trừ khử muội. Hiện muội đã hết thời gian để do dự rồi. Ta tin rằng lão già đó không dám ra tay với ta dễ dàng như vậy. Cuối cùng Chae Kyung vẫn từ chối Lee Jung. Sau đó Park Won-jong bắt cô vào đại lao, đồng thời ở trong triều giá họa cô đã tư thông. Ai ngờ đâu trước mặt tất cả văn võ bá quan, Chae Kyung lại thừa nhận hành vi này. Vị hoàng phi tên Chae Kyung này số khổ quá đi. Trượng phu vừa mới đăng cơ xưng đế chưa được bao lâu, cứ tưởng rằng từ giờ trở đi cả hai sẽ hạnh phúc đến cuối đời. Ai ngờ hiện tại lại bị giải đi hành hình. May mà vào giây phút then chốt Lee Jeok đã kịp thời đi tới cứu cô. Hóa ra vào đêm qua sau khi biết được kế hoạch của Park Won-jong, Myung Hye đã cố ý tiết lộ cho Lee Jeok đi cứu người. Trong đại điện, Lee Jeok tự mình thẩm vấn hung thủ thật sự của vụ án này. Mấy người lập tức cùng gọi tên Park Won-jong. Thấy vậy các đại thần lập tức cùng nhau cầu xin. Lee Jeok thế lực chưa vững, căn bản không thể làm trái bọn họ. Anh đành tạm thời không truy cứu. Sau chuyện này Park Won-jong không còn tin tưởng Myung Hye. Ông bảo cô đừng xuất hiện trước mặt mình. Cùng lúc đó ông lặng lẽ tập kết cô nương ốc nhồi. Trước mặt mọi người Park Won-jong nói rằng hoàng thượng Lee Jeok không nghe trung tín lại muốn nghịch thiên. Làm vậy vẫn chưa đủ, anh ta còn sát hại phạm nhân đã bắt. Myung Hye thấy vậy trong lòng cực kỳ sốt sắng. Cô cố gắng khuyên ngăn hy vọng đối phương có thể quay đầu là bờ. Ai ngờ ông ta không thèm để tâm, thậm chí còn âm thầm nhận con gái nuôi. Nếu đối phương gả cho Lee Jeok, ông ta sẽ trở thành quốc trưởng. Sau khi trải qua muôn vàn sóng gió, Chae Kyung đã suy nghĩ rất nhiều. Cuối cùng cô quyết định rời xa Lee Jeok. Mặc dù không nỡ nhưng Lee Jeok biết tình yêu của hai người không thể chống đỡ lại triều đình hỗn loạn này. Hết cách, Lee Jeok đành phải đồng ý với thỉnh cầu của Chae Kyung. Ngày hôm sau trên triều, Lee Jeok vứt hết thư tín của cô nương ốc nhồi ra trước mặt mọi người. Bên trên ghi chép muôn vàn tội ác của Park Won-jong, tất cả đều là tội khi quân phạm thượng. Lúc này con cáo già Park Won-jong vẫn còn mạnh miên rảo biện. Ai ngờ Myung Hye bỗng xuất hiện với tư cách là nhân chứng. Lần này Park Won-jong xong đời rồi. Mặc dù đã trả lại sự thanh bạch cho Chae Kyung nhưng Lee Jeok vẫn không thể ngăn cản kết cục chia xa của hai người. Hai người đều lặng lẽ thề rằng sau này cho dù không gặp lại cũng vẫn luôn nhớ về nhau. Mấy ngày sau, Lee Jung cả người trọng thương đi đến nơi xa. Anh bảo thị vệ quay về chuyển lời tới hoàng thượng rằng Chae Kyung không hề giúp anh bỏ chạy. Sau khi biết chuyện, Lee Jeok vô cùng cảm khái. Lee Jeok đặc biệt đi đến nơi xa gặp lại anh trai. Cuối cùng hai huynh đệ cũng có thể gạt bỏ thù hận trong lòng. Sau đó Lee Jung vì lâm bệnh nặng mà ra đi ngay trong vòng tay của Lee Jeok. Sau khi làm xong hậu sự cho anh trai, Lee Jeok đi tới nơi ở của Chae Kyung hy vọng có thể nhìn mặt cô một lần. Thế nhưng Chae Kyung vẫn đau lòng không chịu quay lại. Lee Jeok đành phải rời đi. Đúng lúc này Chae Kyung đột nhiên chạy tới. Cả hai ôm chầm lấy nhau. Sau đó cả hai dường như trở lại khoảng thời gian đã từng hạnh phúc. Nhưng chuyển sang cảnh khác, Lee Jeok tỉnh lại mới phát hiện tất cả chỉ là giấc mơ. Cho đến 38 năm sau khi cả hai người tóc đã bạc trắng, bọn họ mới gặp lại nhau. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.